Cậu ấy tên là Trần Đại Tráng. Tình cờ xuyên không về những năm 60, cái thời mà ai ai cũng đòi ăn. Người cha đã bỏ nhà đi hơn 10 năm. Ở tuổi 16, cậu là người được cả nhà cưng chiều hết mực, đến cả nước rửa chân cũng không tự bưng, suốt ngày chẳng làm gì cả. Nói trắng ra ta chính là một kẻ lười biếng. Chưa đợi Đại Tráng kịp sắp xếp lại suy nghĩ, hai luồng ký ức ngay lập tức hòa quyện vào nhau. Đầu óc bỗng chốc choáng váng. Thật là tạo nghiệp mà. Thôi thì đã đến đây rồi thì cứ yên vị vậy. Phát hiện cảm xúc của ký chủ dao động quá lớn. Hộp quà bí mật hôm nay đã được kích hoạt. Có cho phép mở không? Mở đi, mở đi. Mau mở đi. Chúc mừng nhận được 30 cái đùi vịt hầm. Ký chủ có thể tự mình lấy ra từ trong không gian. Đùi vịt hầm, tốt, tốt quá rồi. Tuyệt quá. Phen này cuối cùng cũng có thể lấp đầy cái bụng xẹp lép của ta rồi. Trần Đại Tráng lấy một cái đùi vịt hầm từ trong không gian ra. Vừa định cắn một miếng thì nhìn thấy cô em gái đang ngủ bên cạnh. Sắc mặt dần trở nên xám xịt. Bảy muội, mau tỉnh dậy đi. Lục ca cho em đồ ngon này. Đại Tráng nhẹ nhàng lắc cổ tay em gái. Lúc ăn cơm tối anh ấy còn chẳng được no, huống hồ gì là em gái. Con bé bây giờ chắc chắn là đang đói lắm. Lục ca, có chuyện gì vậy? Trần Lập dụi dụi mắt. Nhưng giây tiếp theo, đã cảm nhận được cơn đói truyền đến từ cái bụng của mình. Cho em này, đùi vịt hầm. Mau ăn đi. Đùi vịt hầm, không được đâu. Lục ca, đồ ngon thế này anh nên ăn thì hơn. Anh vẫn còn, em mau ăn đi. Nghe thấy chưa? Không là lát nữa anh giận đấy. Nghe lời Đại Tráng nói, Trần Lập biến sắc kinh ngạc. Dưới sự ảnh hưởng của người mẹ, mọi đồ ngon trong nhà đều mặc nhiên là dành cho Đại Tráng ăn. Ngửi thấy mùi thơm của đùi vịt hầm, Trần Lập vẫn không kìm được mà nuốt nước miếng một cái. Được, muội ăn ngay đây. Lục ca, anh đừng giận mà. Trần Lập cầm lấy đùi vịt quay, rồi bắt đầu ăn từng miếng lớn. Trong lúc em gái không nhìn thấy, Trần Đại Tráng lại lấy từ trong không gian hệ thống ra một cái đùi vịt quay. Lúc này Trần Lập lại đưa cái đùi vịt quay đã ăn được 1/3 cho Trần Đại Tráng. Lục ca, muội ăn rồi. Phần còn lại để dành cho anh ăn đó. Bảy muội, anh vẫn còn ở đây. Em cứ ngoan ngoãn ăn hết đi, của tứ tỷ, ngũ tỷ và mẹ. Anh đều để phần cả rồi, mau ăn đi thôi. Trần Lập bỗng nhiên nhận ra, hôm nay Lục ca hình như có chút khác biệt. Là anh em sinh đôi chung sống cùng nhau mỗi ngày. Cô tự nhận thấy sự hiểu biết của mình về Đại Tráng, thậm chí còn hơn cả mẹ. Sáng sớm ngày hôm sau, bên tai Đại Tráng vang lên giọng nói của em gái. Lục ca, dậy đi thôi, mẹ gọi anh ra ăn cơm kìa. Trần Đại Tráng liền thức dậy rời khỏi phòng, thì thấy Khương Túy Hoa đang bưng một chậu cháo rau dại từ trong bếp đi ra. Phía sau là tứ tỷ Trần Mai và ngũ tỷ Trần Tiểu Linh. Mẹ, tứ tỷ, ngũ tỷ, mẹ mơ. Đại Tráng, mau lại đây ăn cơm. Lục ca, đánh răng đi. Lúc này, Trần Lập cầm đồ đạc đi đến trước mặt Trần Đại Tráng. Anh nhìn cái gọi là bàn chải đánh răng đó mà rơi vào trầm mặc sâu sắc. Đợi chút, muội, em cứ ngồi xuống trước đi, anh đi lấy cái này. Trần Đại Tráng lập tức đứng dậy đi về phía phòng mình. Xác định không có ai đi theo, mới lấy từ trong không gian hệ thống ra 5 cái đùi vịt quay. Quay lại bên bàn ở sân nhỏ, Trần Đại Tráng nhân lúc mọi người không chú ý, bỏ vào bát mỗi người một cái đùi vịt. Thứ này từ đâu mà có vậy? Đại Tráng, con không phải đã làm chuyện gì không nên làm đấy chứ? Mẹ yên tâm đi, cái này là hôm qua con lấy từ chỗ người bạn học trên thành phố đấy. Mẹ cứ yên tâm mà ăn đi. Thật lòng mẹ không trông mong gì con có tiền đồ sán lạn, nhưng tuyệt đối đừng có làm chuyện dại dột gì nhé. Chỉ cần con còn ở đây một ngày thì nhất định sẽ có miếng ăn cho con. Mẹ yên tâm đi, con nhất định sẽ không làm mấy chuyện đó đâu. Sau khi Khương Túy Hoa biết được nguồn gốc của đùi vịt, trái tim đang treo lơ lửng cũng được buông xuống. Lúc này mà con trai bà còn có thể kiếm được thịt để ăn thì cũng coi là có bản lĩnh. Mấy thứ này nếu để người khác nhìn thấy, không biết họ sẽ đồn thổi chuyện nhà mình thế nào đâu. Con biết rồi mà. Nhìn con làm gì, mau ăn đi. Mấy đứa phải nhớ lấy lòng tốt của em trai mình đấy. Trần Đại Tráng nghe xong lời của Khương Túy Hoa, khóe mắt không kìm được mà rưng rưng. Điều này càng khiến anh cảm thấy trước kia thật sự đã phụ lòng yêu thương của mẹ dành cho mình. Sau bữa sáng, Khương Túy Hoa dẫn Trần Mai và Trần Tiểu Linh đi làm. Trần Đại Tráng đã ăn no, ngồi trên chiếc ghế đầu nhỏ, vẫy vẫy tay, nghĩ xem lát nữa mình nên đi làm gì. Đi làm kẻ lêu lồng đầu đường xó chợ chắc chắn là không được rồi. Trình độ học vấn trong ký ức của anh, dù thế nào cũng là bằng cao đẳng. Ý nghĩ duy nhất của anh lúc này là để gia đình được ăn no cái đã, sau đó mới tính đến những chuyện khác. Bảy muội, anh ra ngoài đây. Em đi hái rau dại thì nhớ cẩn thận một chút.
Trần Đại Tráng bước ra khỏi cổng lớn, đi thẳng về phía thành phố. 3 tiếng đồng hồ, suốt dọc đường nắng gắt chói chang. Trần Đại Tráng mồ hôi đầm đìa, hoàn toàn chìm trong suy nghĩ. Trong đầu hồi tưởng lại về chuyện chợ đen sau này. Cứ đi một lát lại thấy một con hẻm nhỏ. Hai bên đường không ít người bịt mặt, bày sạp hàng ra bán đồ. Rất nhanh, anh đã để mắt tới một người đàn ông đang mua thỏ rừng. Trên người sạch sẽ. Đại Tráng đảo mắt một vòng, tiến lại gần sạp bán thỏ rừng. Đúng 5 cân. Tính ông 4 tệ thấy thế nào? Hừ, đắt quá. Con thỏ rừng này của anh còn nguyên cả lông lẫn xương. Tối đa là 3 đồng. Con thỏ rừng 5 cân mà anh tính tôi 4 đồng. Sắp bằng giá thịt lợn rồi đấy. Ô hố. Không thể nói như vậy được. Anh cũng biết tình hình bây giờ thế nào rồi đấy. Thịt lợn là phải có tem phiếu đó. Mà chưa chắc đã mua được đâu. 4 đồng, không mặc cả. Anh nhìn bộ đồ trên người mình xem, sáng sủa thế này. Thân phận chắc chắn không phải dạng vừa đâu. Thì đừng có so đo vài hào bạc với tôi nữa được không? 4 đồng thì 4 đồng vậy. Người đàn ông cũng hết cách rồi. Bản thân anh ta đi làm muộn ở đơn vị thì không sao, nhưng ở nhà đã gần nửa tháng nay không có miếng thịt nào rồi. Giao dịch xong, người đàn ông xách con thỏ rừng vừa định rời đi thì Trần Đại Tráng lập tức tiến lên. Đại ca, đợi một chút. Lại đây nào. Này đồ Trung Sơn, người đàn ông bị tiếng hét vang như bò giống làm cho giật cả mình. Trần Đại Tráng tiến tới vỗ nhẹ vào vai anh ta. Đại ca, anh có muốn mua đùi vịt tiềm không? Anh ngửi thử đi, bảo đảm ngon lắm. Người đàn ông mặc bộ đồ Trung Sơn ngửi thử cái đùi vịt tiềm trong tay Trần Đại Tráng. Đùi vịt tiềm cậu có bao nhiêu cái? Còn 9 cái nữa. Thế nào hả chú? Đùi vịt của cháu không chỉ ngửi thấy thơm đâu, ăn vào còn thơm ngon hơn nữa. Tôi lấy hết. Giá cả thế nào? Nếu lấy 10 cái thì cháu tính chú 7 đồng. 7 đồng đắt quá. Tôi chỉ trả được 6 đồng thôi. Tôi lấy hết luôn đấy. Được rồi, chú đợi chút. Cháu đi lấy cho chú ngay đây. Đại Tráng mắt sáng lên, không hề do dự, lách người đi vào con hẻm bên cạnh, lén lút lấy từ trong không gian hệ thống, lấy ra 10 cái đùi vịt tiềm. Sau khi hoàn tất giao dịch, Đại Tráng bắt đầu nhìn ráo rác xung quanh chợ đen. Lại mua thêm 3 cân mì trắng từ tay người khác, cùng với các loại tem phiếu. Từ chợ đen đi ra, Trần Đại Tráng bỏ túi vải đựng 3 cân mì trắng vào không gian hệ thống. Sau đó đi đến bách hóa tổng hợp. Chị ơi, lấy cho em 5 cái bàn chải đánh răng, 1 bánh xà phòng, với cả 1 cân đường nữa. Hi hi, cậu em này dẻo miệng thật đấy. Chị lấy cho em ngay đây. Người chị đang cắn hạt dưa nghe thấy lời của Trần Đại Tráng, ngay lập tức hớn hở tươi cười, lập tức quay người lại, liền đem những món Trần Đại Tráng cần đặt lên quầy. Em trai, đồ của em đây. Tổng cộng là 1 đồng 9 hào 7 xu. Có tem phiếu chứ chị? Em có tem phiếu, gửi chị này. Cảm ơn chị nhé. Em trai đi thong thả nhé. Sau khi bước ra khỏi bách hóa tổng hợp, anh đi về phía cổng thành. Đi ngang qua hợp tác xã, Trần Đại Tráng lại tiêu thêm 7 hào, mua 2 bao thuốc lá Đại Tiền Môn. Đi bộ dòng dã suốt 3 tiếng đồng hồ, anh mới đi tới đầu làng. Quan sát xung quanh một chút, chắc chắn không có ai. Lấy 3 cân mì trắng trong không gian hệ thống, 5 cái bàn chải đánh răng, 1 bánh xà phòng, 1 cân đường trắng, cùng 2 bao Đại Tiền Môn ra bỏ vào bao tải. Lúc này mới nhanh chóng chạy về nhà mình. Đại Tráng, mau lại đây ăn cơm. Con chạy đi đâu thế? Làm cho mồ hôi nhễ nhại thế này. Hi hi, mẹ, con đã lên thành phố. Con còn mang được ít lương thực tinh về đây. Cái gì? Con mang lương thực tinh về á? Thằng danh này, mấy thứ này con lấy ở đâu ra? Tất cả đều là con mua ở bách hóa tổng hợp trên phố đấy. Tiền là do con bán đùi vịt kho ở chợ đen mà có. Chợ đen cái gì? Thằng bé này con điên rồi sao? Con còn dám bén mảng đến chợ đen hả? Gan của con càng ngày càng lớn rồi đấy. Lần tới có phải con định lên trời luôn không? Mẹ, nhẹ tay chút. Con chẳng phải là muốn kiếm chút tiền cải thiện bữa ăn cho gia đình sao? Cải thiện cái gì mà cải thiện? Nếu con mà bị bắt đi thì mẹ và các chị biết làm sao? Không đi nữa, thật sự không đi nữa đâu. Con hứa đấy, giờ mẹ buông tay ra được chưa? Hừ, mấy thứ này mẹ thu lại cho con. Mẹ, thế không được đâu. Con tính cả rồi, bàn chải và xà phòng bắt đầu dùng từ hôm nay. Bột mì trắng với kẹo cũng bắt đầu ăn luôn. Ăn, đây là lương thực tinh đấy.
Nếu mang ra ngoài đổi, ít nhất cũng đổi được 6 cân lương thực thô mang về. Cái đó con không quan tâm, cứ ăn xong rồi tính. Khương Tuế Hoa cũng vậy, chẳng có cách nào với đứa con trai bảo bối này của mình. Hơn nữa đồ là do nó kiếm về. Nếu thực sự thu lại hết, lát nữa chẳng biết nó lại quậy phá thế nào. Trần Mai, Trần Tiểu Linh, Trần Lập cầm bàn chải mới và kẹo trong tay, trong mắt đầy vẻ vui sướng. Vốn tưởng bữa cơm này có thể bình yên trôi qua, Khương Tuế Hoa lại nghĩ đến lời Trần Đại Tráng nói lúc trước. Nó bán đùi vịt kho mà không nói bán được bao nhiêu tiền. Bà luôn cảm thấy trên người Trần Đại Tráng chắc vẫn còn tiền. Sau đó Khương Tuế Hoa cười hì hì đưa tay về phía Trần Đại Tráng. Đưa đây cho mẹ nào. Mẹ, còn 2,5 hào đưa mẹ này. Con ngoan, mẹ giữ hộ con để dành sau này cưới vợ. Con ăn no rồi, đi ngủ đây, ha ha ha. Sau bữa trưa, Trần Đại Tráng ngủ một giấc từ chiều đến sẩm tối. Tỉnh dậy, Trần Đại Tráng mang đồ bước ra khỏi sân, mang đùi vịt kho đến cho ông bà nội và nhà đại bá. Còn để lại cho ông nội một bao thuốc đại tiền môn. Nghe bà nội nói hoa màu năm nay chỗ thì bị sâu bệnh, chỗ thì hạt lép. Thời tiết ngày càng nóng, con sông nhỏ trong làng đều sắp cạn khô rồi. Trong làng định dẫn nước từ phía con sông lớn, đào một con mương dẫn ra. Về đến nhà ăn xong bữa tối, mãi cho đến tận nửa đêm, Trần Đại Tráng vẫn chưa ngủ được. Đã qua 12 giờ đêm, cuối cùng cũng đợi được hộp mù làm mới, bắt đầu mở hộp mù. Hộp mù đã mở thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được túi quà săn bắn, bao gồm bách khoa toàn thư về săn bắn, súng trường Remington 700, súng ngắn kiểu 92, đạn tiêu chuẩn 7,62mm và đạn 9mm, mỗi loại 200 viên. Trời à, không phải chứ. Remington 700 dường như phải sau năm 62 mới được nghiên cứu và chế tạo. Bây giờ đem ra dùng chẳng khác nào bắt nạt kẻ yếu. Chỉ với đống kiến thức kỹ năng săn bắn này, tôi đã có thể coi là một thợ săn thực thụ rồi. Ngay khoảnh khắc Trần Đại Tráng tiếp nhận kiến thức, trong phút chốc anh cảm thấy trời đất quay cuồng. Còn chưa kịp định thần lại, cả người anh đã ngã xuống giường và ngủ thiếp đi. Sáng sớm hôm sau, Trần Đại Tráng vừa tỉnh dậy đã cảm thấy đau đầu. Sau khi xỏ đôi giày vải vào, anh lại phát hiện cơ thể mình dường như nhẹ nhõm đi rất nhiều. Nhìn xuống cánh tay mình, những đường nét cơ bắp bắt đầu ẩn hiện. Anh bước ra khỏi phòng, đi dạo một vòng quanh sân, thấy trong nhà không có ai. Anh xách theo một chiếc cuốc nhỏ, đi về phía ngọn núi cách đó không xa. Suốt quãng đường không gặp một bóng người nào, nhưng lại thấy khá nhiều dấu vết của động vật. Trong số đó, nhiều nhất lại chính là phân dê. Hi hi, nếu mà gặp được đàn dê thì đúng là phát tài thật rồi. Trần Đại Tráng rảo bước tiến về phía trước, nhưng dựa vào dấu chân, anh thấy mình cần phải vào sâu trong núi hơn một chút nữa. Nhưng như vậy thì xác suất gặp phải mãnh thú lớn là rất cao. Khẩu Remington 700 lập tức xuất hiện trên tay, anh kéo chốt lên đạn, quan sát kỹ lưỡng mọi động tĩnh xung quanh. Lúc này, Trần Đại Tráng bỗng thấy phía xa có 2 chấm đen, cứ đung đưa qua lại, trông giống như có ai đó đang vẫy tay với mình. Đại Tráng giơ súng lên, dùng ống ngắm nhìn thử. Hóa ra là có 2 sinh vật giống hệt người đang vẫy tay với anh. Người đàn ông này chỉ vì lên núi săn bắn mà vô tình nhìn thấy một cảnh tượng vô cùng quái dị. Trần Đại Tráng bỗng thấy phía xa có 2 chấm đen, cứ đung đưa qua lại giống hệt như có người đang vẫy tay. Cậu nâng súng dùng ống ngắm nhìn thử. Cảnh tượng đó lập tức khiến cậu nổi da gà khắp người. Thứ trong ống ngắm căn bản không phải là người, mà là 2 con gấu đang đứng thẳng. Chúng đang bắt chước con người vẫy tay. Trần Đại Tráng không hề do dự, ngay lập tức thu súng vào không gian hệ thống, rút súng lục ra rồi chạy về hướng lúc nãy. Dù không cam tâm khi phải bỏ dở dấu vết của bầy dê, nhưng đối mặt với 2 con gấu thì việc không bị thương là chuyện không thể nào. Mấy phút sau, Trần Đại Tráng bỗng nghe thấy tiếng động trong rừng. Cậu thấy một bầy sói đang vây công một con nai sừng tấm. Trần Đại Tráng nấp sau thân cây, phấn khích quan sát tất cả. Bây giờ cậu vẫn chưa định ra tay, đợi cả hai bên lưỡng bại câu thương. Cuối cùng con nai sừng tấm đá rớt mấy con sói, nhưng rồi nó cũng ngã gục. Đúng lúc này, một con sói xám có thể hình khá lớn xuất hiện. Hê hê, đợi chính là mày đấy. Nằm xuống cho ta. Trần Đại Tráng nổ một phát súng nhắm vào con sói đầu đàn to lớn. Quyết định thật nhanh, bóp cò súng. Mất đi sói đầu đàn, bầy sói bắt đầu chạy loạn. Chưa đợi chúng kịp hành động, Trần Đại Tráng với thân pháp săn bắn cắt tối đa tiếp tục nổ súng. Lại có thêm 2 con sói xám ngã xuống. Trần Đại Tráng tiến lên thu sói xám và nai sừng tấm vào không gian. Thu hoạch được tổng cộng 19 con sói xám. Nhóc con, sau này đi theo ta thế nào? Tiếp đó cậu thử bước đi vài bước. Con nai sừng tấm nhỏ vậy mà lại đến trước mặt Trần Đại Tráng, con đầy đầy vào người cậu. Hê hê, trên đường xuống núi Trần Đại Tráng còn săn được 2 con gà rừng. Khi Trần Đại Tráng về đến đầu làng, lập tức thu hút ánh nhìn của mọi người. Đó chẳng phải Đại Tráng sao?
Cậu ta lên núi mang con gì về thế kia? Sao trông hơi giống con hươu vậy? Không thấy trên tay Lục ca còn cầm 2 con gà rừng sao? Lại đó xem thử đi. Cứ ngỡ thằng nhóc đại tráng đó không mang được gì về chứ. Thôn trưởng, đứa cháu này của ông không đơn giản đâu. Mấy con gà rừng này đều bị bắn trúng đầu hết cả. Chú Ái Quốc đừng qua đây. Con nai nhỏ này nhát gan lắm. Nếu nó chạy cháu không giữ được đâu. Không sao, đại tráng không giữ được thì đừng cuống, ông nội sẽ xử lý nó ngay. Cho cháu ăn thịt. Ha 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 ngơ. Hi hi, ông đừng có đùa nữa. Con vật nhỏ này cháu định nuôi đấy. Mẹ mơ, được rồi. Đừng để con nai nhỏ đó sợ mà chạy mất. Lát nữa Lục ca lại trách chúng ta, đi lấy sợi dây thừng qua đây. Đại tráng vừa quàng sợi dây thừng vào đầu tiểu hồ lô. Một giọng nữ vang dội cất lên. Cái thằng danh này càng ngày càng lớn rồi. Dám một mình vào núi luôn hả? Giây tiếp theo, tay của Trần Đại Tráng đã bị Khương Túy Hoa xách trong tay. Lần này bà ấy thật sự giận rồi. Mẹ, buông tay, đau quá, bao nhiêu người đang nhìn kìa. Mẹ giữ chút mặt mũi cho con được không? Hê hê hê, thằng nhóc này, chị dâu, chị đừng vội. Đại Tráng vừa từ trong núi về. Để tôi hỏi nó tình hình trong núi trước đã. Được rồi, đợi về nhà rồi xử lý con sau. Đại Tráng, tình hình trong núi bây giờ thế nào? Có thấy con thú nào lớn không? Có đây chú Ái Quốc. Các chú vào núi phải cẩn thận một chút. Trong núi có 2 con gấu ngựa biết vẫy tay. Cũng dọa người ta rồi. Cái gì? 2 con gấu ngựa? Cháu chạy vào rừng sâu rồi à? Chú Ái Quốc, ban đầu cháu đuổi theo dấu chân của một đàn dê đi vào. Đi được tầm 1 tiếng đồng hồ thì nhìn thấy 2 con gấu ngựa. Ồ ha ha ha. Đại Tráng, cháu có chắc là dấu chân dê không? Còn có cả phân dê nữa. Từng viên nhỏ. Đen xì, giống như mấy viên thuốc tê ấy. Trần Ái Quốc vui mừng khôn xiết, quay đầu hỏi mọi người. Dù sao cũng là hành động cùng nhau, ý kiến phải thống nhất. Có dê là tốt rồi. Sẵn tiện quét sạch đám thú dữ xung quanh. Lần này chúng ta đi săn đàn dê đó. Khá lắm nhóc con, thông tin cháu cung cấp rất hữu ích. Đợi chúng ta về sẽ chia thêm cho cháu 1 cân thịt. Ha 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 ha, Ái Quốc thúc, chuyện đó để lúc về rồi tính. Đối với lời nói của Trần Ái Quốc, Trần Đại Tráng cũng chẳng mấy để tâm, nhưng cũng không từ chối. Dù sao trong không gian hệ thống vẫn còn hơn 2,0 cân thịt. Dắt theo con tuần lộc nhỏ về nhà, Trần Đại Tráng xích nó lại ở trong sân. Đại Tráng, con thú nhỏ này con định tính sao? Bán đi hay là ăn thịt? Mẹ, con định nuôi nó. Mỗi ngày dắt nó ra ngoài ăn chút cỏ là được. Nếu chẳng may không nuôi sống được cũng không sao. Tới lúc đó mấy người chúng ta luân phiên dắt nó đi ăn cỏ. Nuôi lớn rồi sẽ có nhiều thịt hơn, cũng bán được giá hơn. Mẹ đừng làm thế. Nhà mình cũng không thiếu chút thịt này. Con gà rừng này lát nữa đem hầm đi. Bảy muội đi gọi ông nội bà nội qua ăn cùng luôn. Lát nữa mang cho đại bá 1 ít thịt là được. Chiều nay con có lẽ phải lên thành phố một chuyến. Ông nội, bà nội, cháu ngoan. Cháu lên núi bị thương rồi sao? Không đâu ông nội, cháu chỉ hơi mỏi chân thôi. Vậy thì tốt, thằng nhóc này vào rừng phải cẩn thận một chút. Tuyệt đối không được lơ là đại ý. Cháu biết rồi. Ông nội, Ái Quốc thúc bọn họ lần này vào rừng chắc là vì chuyện sửa mương nhỉ? Đúng vậy, thú săn được sẽ chia theo tỷ lệ 2:8. Thợ săn của các làng khác được chia 2 phần. Số còn lại thuộc về chúng ta. Trong làng mình hễ ai biết bắn súng, một chút đều đi theo cả rồi. Ước chừng kiểu gì cũng sẽ có thu hoạch thôi. Cha, nghe đại ca nói, con trai nhà bác ấy là Trần Trung cũng theo Ái Quốc vào rừng rồi. Mê mâng, với cái chút tài mọn của nó, bị thương một chút là biết điều ngay thôi. Cháu ngoan, tình hình trong rừng phức tạp lắm. Sau này đừng tự mình vào rừng nữa. Mẹ cháu vẫn còn đang đợi ở nhà đấy. Cháu nhớ rồi ông nội. Người đàn ông thập niên 60 để có thể lên núi săn bắn, đã trực tiếp lấy ra thùng gà rán từ trong không gian. Lục thúc có nhà không à? Mê mơ. Lục thúc, con muốn đi theo chú. Gói thuốc này là mẹ con bảo con mang tới. Vậy à, thế cậu muốn đi theo tôi làm gì? Con cũng chẳng có công ăn việc làm gì, suốt ngày chỉ biết đi loanh quanh trong thôn. Chú Sáu, con có đầy sức lực.
Con đều nhìn ra cả rồi. Thuốc lá và rượu của cụ ông là do chú mua. Con biết chú Sáu là người có bản lĩnh. Cậu đợi ở đây đi. Mẹ, nhà Trần Nhị Ngưu thế nào ạ? Nhị Ngưu là một người rất thật thà. Cha nó ngày xưa là thợ săn. Mấy năm trước lên núi bị què chân rồi, cha ơi. Lúc con mới sinh ra không lâu, cha nó có gửi cho nhà mình mấy con gà rừng để bồi bổ thân thể cho mẹ. Nếu không thì chẳng có sữa cho con bú đâu. Mẹ, con biết rồi ạ. Sau này đi theo tôi thì ít nhìn, ít nói thôi. Hiểu chưa? Chia dạ, con cam đoan sẽ không nói gì hết. Mang theo khẩu súng săn của nhà cậu, cả cái cuốc nữa. Chúng ta vào núi một chuyến. Hai người đi về phía lối vào núi. Đi dòng dã suốt gần 1 tiếng đồng hồ. Nhị Ngưu, lát nữa hãy đào bẫy ở quanh đây. Ít nhất phải sâu 3 đến 4 mét. Xem tối nay có bắt được lợn rừng không? Chia dạ. Chú Sáu, con đào ngay đây. Chú Sáu. Lợn rừng, có phải lợn rừng tới rồi không? Nhị Ngưu, đừng cuống, không phải lợn rừng, là một con gà rừng. Cậu cứ tiếp tục đi. 3 tiếng sau, Trần Đại Tráng lại săn được 1 con gà rừng và 2 con thỏ rừng. Trần Nhị Ngưu cuối cùng cũng đào xong 3 cái hố. Trần Đại Tráng bèn dùng cành cây và lá khô xung quanh để bố trí xong xuôi các cái bẫy. 1 con thỏ rừng và 1 con gà rừng này thuộc về cậu. Không được đâu. Chú Sáu, mấy con này đều là do chú săn được mà. Mê Mâng, mau cầm lấy đi, không nhận thì ngày mai đừng có tới nữa. Cảm ơn chú Sáu. Trước những lời vừa rồi của Trần Đại Tráng, gã đàn ông cao 1m8 này mắt đỏ hoe. Chỉ trong một buổi chiều ngắn ngủi mà anh ta đã được chia tới 7 cân thịt. Mấy thứ này còn đắt hơn nhiều so với bao thuốc đại tiền môn kia của anh ta. 1 tiếng sau, hai người nhìn thấy ánh lửa bập bùng ở đầu làng. Một đám người đông đúc đang đi về phía này. Mau đi gọi người. Ái Quốc, nghe tôi khuyên một câu. Vết thương nặng quá rồi. Mặt không còn chút máu nào. Chuẩn bị hậu sự đi. Ông lão lại đi đến bên cạnh một người bị thương khác. Thông qua việc ấn nhẹ, phát hiện xương ngực của anh ta có lẽ đã gãy rồi. Mau chóng đưa lên thành phố đi. Kịp thì còn giữ được mạng. Ông lão chỉ là một thầy thuốc làng. Tình hình này ông ấy thật sự bất lực rồi. Anh Kiến Quân, nếu không phải tại tôi muốn sửa mương nước thì đã không xảy ra chuyện như vậy. Rốt cuộc mọi người đã gặp phải chuyện gì? Chúng tôi gặp phải 2 con gấu ngựa trên núi. Trung Nhi, con của mẹ ơi. Đột nhiên giọng của Vương Tú cao vút lên. Lúc này tim của Trần Trung đã ngừng đập. Cơ thể cũng bắt đầu dần lạnh đi. Đại bá, đưa nhị ca về nhà đi. Được, Đại Tráng, tới giúp đại bá một tay. Nghe thấy Đại Tráng nói 2 chữ về nhà, Trần Kiến Quân mới sực tỉnh lại. Hai người một trước một sau, khiêng thi thể của Trần Trung đi về hướng nhà. Sáng sớm hôm sau, chuyện tối qua khiến Khương Túy Hoa cả đêm không ngủ được. Cứ sợ người tiếp theo sẽ là Trần Đại Tráng. Sống chết không cho nó vào núi nữa. Chú Lục, chúng ta phải làm sao đây? Đối mặt với câu hỏi, Đại Tráng khẽ xua tay. Sở hữu kỹ năng thợ săn đỉnh cao, không vào núi là điều không thể nào. Nhị Ngưu, cậu đợi tôi ở đây. Trần Đại Tráng rảo bước quay về phòng, mở hộp quà bí ẩn. Hộp quà bí ẩn đã mở. Chúc mừng ký chủ nhận được 10 phần gà rán thùng gia đình. Hi hi, cơ hội chẳng phải đến rồi sao? Trần Đại Tráng bước ra khỏi phòng, lấy đùi gà rán ra. Đầu tiên là đưa cho các chị và em gái ăn, sau đó đi đến bên cạnh Khương Túy Hoa, đưa cả thùng gà cho bà ấy. Nhân lúc Khương Túy Hoa còn đang thẫn thờ, Trần Đại Tráng quay người chạy ngay ra khỏi sân. Mẹ cứ yên tâm đi. Mẹ, con sẽ quay về an toàn mà. Nhị Ngưu, đi thôi. Lục thúc, là hươu sao? Lại còn là một con hươu sao đã trưởng thành nữa. Mê Mâng, dùng súng rớt nó đi. Đạn của khẩu súng này chỗ chúng ta không có đâu. Phải dùng tiết kiệm một chút. Lục thúc, hay là mình mang thứ này về trước? Hay tính sao đây? Ít nhất cũng phải 200 cân đấy. Để ở đây thì không an toàn chút nào. Để cháu giấu cho, lát nữa chúng ta hành động nhanh một chút. Nói xong, Trần Đại Tráng kéo con hươu sao vào bụi cỏ bên cạnh, dùng lá khô phủ lên che đậy. Anh bảo là giấu, nhưng thực chất là trực tiếp đưa vào không gian hệ thống. Hai người tiếp tục đi về phía trước, phát hiện lớp ngụy trang trên bầy cũng đã biến mất. Còn chưa đến gần bẫy, đã nghe thấy động tĩnh bên trong.
Lục thúc, là 2 con lợn rừng, một lớn một nhỏ. Nhị Ngưu, nhắm vào. Điểm phía trên giữa hai mắt một chút mà nổ súng. Chỗ đó là điểm yếu của lợn rừng. Chúng ta kéo lợn rừng ra, dùng cành cây và lá lót dưới đất rồi kéo về. 2 người đã kéo dòng dã gần 1 tiếng đồng hồ, mới đưa được 2 con lợn rừng và một con hươu sao từ trong núi ra ngoài. Ồ, lợn rừng lớn quá. Còn có cả hươu sao nữa. Lục ca, đây đều là do anh săn được sao? Không phải, đây là đào bấy bắt được đấy. Mẹ đâu rồi? Mẹ ơi! Anh còn dám nói nữa à? Mẹ vẫn còn đang ở trong phòng giận dỗi kia. Anh đi dỗ dành mẹ đi. Mẹ sao vậy? Thằng lòi này còn biết đường mà về à? Con mà gặp chuyện gì trên núi thì mẹ cũng không thiết sống nữa. Mẹ, chẳng phải con muốn kiếm chút đồ để cải thiện đời sống gia đình sao? Ta không cần. Ta thà ăn cháo rau dại cũng không muốn thấy con. Vào núi, mẹ à? Mẹ thì có thể ăn cháo rau dại được, nhưng không có nghĩa là con trai mẹ có thể trơ mắt đứng nhìn mẹ ăn cháo rau dại. Món đó vừa không có dinh dưỡng lại chẳng ngon lành gì. Lòng con không đành. Là con trai của mẹ, con càng muốn đưa mẹ đi hưởng phúc hơn. Lục thúc, mấy thứ này tính sao à? Lợn rừng nhỏ thì giữ lại ăn, con lợn rừng lớn với hươu sao thì mang lên thành phố bán đi. Vậy cháu đi mượn xe bò đây. Đối với quyết định của Trần Đại Tráng, Trần Nhị Ngưu không có ý kiến gì, vác súng săn lên vai rồi đi thẳng vào trong làng. Đại Tráng, lát nữa con chuẩn bị lên thành phố à? Trên đường phải cẩn thận một chút. Mấy thứ này con có cần gọi ông nội giúp một tay không? Gọi thêm vài người đi cùng đi. Mẹ, không cần đâu ạ. Con và Nhị Ngưu đều mang theo súng. Ai mà to gan thế chứ? Con sẽ tặng ngay cho hắn một viên kẹo đồng. Hi hi. Người đàn ông chỉ vì vào thành phố bán con mồi, không ngờ lại gặp được đại lão ẩn danh trong truyền thuyết. Nhưng suýt chút nữa thì bị gán cho tội đầu cơ trục lợi. Lục thúc, mấy món này chúng ta mang đi đâu bán đây? Tạm thời đừng gấp. Lát nữa cháu cứ ở ngoài thành chờ chú, để chú đi hỏi một người chị xem cô ấy có lấy không. Nếu cô ấy không lấy thì chúng ta ra chợ đen. 2 tiếng sau, họ đã đến cổng thành. Cháu đợi chú ở đây. Đánh xe bò lùi ra phía sau một chút. Chú ý đừng để bị ai dòm ngó. Vâng Lục thúc. Chú cũng cẩn thận nhé. Chị à, là em đây, người em trai của chị đây. Chị ơi, chị có lấy lợn rừng với hươu sao không? Mới vừa săn từ trên núi xuống đấy. Nếu chị cần thì em để lại cho chị trước nhé. Nhung hươu với huyết hươu những thứ đó còn không? Còn ạ, nhưng lợn rừng với hươu sao đều chưa được xử lý đâu. Ha ha ha, không sao không sao. Lợn rừng với hươu sao ở đâu? Có lớn không? Ở ngoài thành ạ. Em đang để đứa cháu trông coi ở đó. Con lợn rừng chắc khoảng hơn 200 cân. Còn hươu sao cũng tầm 200 cân đấy. Nhiều lợn rừng và hươu sao thế này, một mình chị cũng có thể nhận hết được. Cho dù không nhận hết được thì cũng có thể giúp em bán đi. Nhà máy quốc doanh, loại hoàn toàn chính quy đấy. Thằng nhóc em cũng thật là vô tư. 400 cân thịt mà em dám yên tâm để một đứa trẻ trông coi ở ngoài thành. Mau đưa chị đi nào. 2 người đi đến ngoài thành, thấy một gã vạm vỡ đen nhẻm cao 1m8 đang cầm một khẩu súng săn, thận trọng quan sát xung quanh. Chú Sáu, chú về rồi đấy à? To thế này thì sao chỉ có hơn 200 cân chứ? Con này chắc chắn phải 300 cân rồi đấy. Thế à, em chưa có cân. Vậy thì cứ tính là 300 cân đi. Đi thôi, đến nhà máy dệt trước đã. Mẹ chồng chị là chủ nhiệm phòng nhân sự ở đó. Nhà máy dệt chắc là cần đấy, sẵn tiện nhờ sư phụ ở đó xử lý đống đồ này một chút. Không ngờ người chị này lại là một nhân vật tầm cỡ ẩn mình. Với mối quan hệ này, có cơ hội có thể sắp xếp cho các chị vào làm việc ở nhà máy dệt. Khoảng 10 phút sau, Chu Hồng dẫn theo Trần Đại Tráng và Nhị Ngưu đi tới trước cổng nhà máy dệt. Tiểu Hồng, sao con lại đến chỗ mẹ thế này? Mẹ ạ, trước đây con có quen một người em trai. Hôm nay cậu ấy kiếm được một con lợn rừng nặng 300 cân và một con hươu sao nặng 200 cân. Chào đồng chí. Tôi là Lý Lệ, chủ nhiệm phòng nhân sự nhà máy dệt. Chào Lý chủ nhiệm. Cháu tên là Trần Đại Tráng, là người ở thôn Trần Gia. Đi theo tôi. Chúng ta đến bếp sau, nếu có thịt mà họ đều không lấy thì tôi thực sự phải nói cho ra lẽ trong cuộc họp. Nói rõ về tình hình của bộ phận hậu cần. Lý chủ nhiệm đừng vội. Tôi nghe nói có thịt là lập tức chạy tới đây ngay.
Lần này cả nhà máy dệt đều phải cảm ơn bà thật nhiều rồi. Hừ, Vương đại đầu bếp. Ông nói gì vậy? Bên bếp các ông vất vả như thế. Nhà máy nên cảm ơn các ông mới đúng. Có điều con lợn rừng này không phải do tôi kiếm được. Là do đứa cháu này của tôi kiếm được đấy. Thật không nhìn ra tiểu huynh đệ này lại tài giỏi như vậy. Tiểu huynh đệ tuổi tác chắc không lớn lắm nhỉ? Lợi hại thật. Ái chà, Vương ca quá khen rồi, tôi chỉ đào mấy cái bẫy thôi. May mắn thôi mà. Tiểu huynh đệ thật khiêm tốn. Nào, mang lợn rừng với hươu sao lên cân đi. Vương đại ca, chỉ có lợn rừng thôi. Hươu sao là quà tôi tặng dì và chị tôi. Mấy người đầu bếp trong lòng có chút tiếc nuối. Huống hồ Lý Lệ là chủ nhiệm phòng nhân sự. Vương đầu bếp sững người một lúc rồi định thần lại. Giống như không biết chuyện gì vậy. Được rồi, để tôi giúp một tay. Lý chủ nhiệm, để tôi thu dọn cho. Máu hươu này đúng là đồ tốt. Vương ca, lợn rừng nặng 320 cân. Hươu sao nặng 210 một cân. Tiểu huynh đệ, thịt lợn rừng này giá 8 hào một cân. Lần này cậu mang đến đây. Vương ca cũng không để cậu chịu thiệt đâu. Tính cho cậu 9 hào một cân. Tổng cộng là 288 đồng. Tôi viết cho cậu một cái phiếu. Lát nữa cậu có thể đến phòng tài vụ để nhận tiền. Dạ vâng, cảm ơn Vương ca. Dưới sự dẫn dắt của Chu Hồng, ba người đi về hướng một con hẻm không xa trung tâm thành phố. Chẳng mấy chốc đã đến nhà Chu Hồng. Em trai, hươu sao nặng 210 một cân. Cứ tính 1 đồng một cân nhé. Còn về phần máu hươu và nhung hươu, ai, chị ơi. Máu hươu và nhung hươu thì thôi đi ạ. Tổng cộng lấy 210 một đồng là được rồi. Thế sao mà được? Máu hươu và nhung hươu chắc chắn phải tính riêng chứ. Bình thường có muốn mua mấy thứ này cũng chẳng được. Em mà còn như vậy nữa, chị là chị giận đấy nhé. Hừ. Thế này đi chị. Chị cho em thêm mấy tấm phiếu được không? Em còn muốn mua một chiếc xe đạp nữa. Được thôi, em đợi đấy. Nghe lời đề nghị của Trần Đại Tráng, Chu Hồng khẽ sững người. Thứ này nhà chị cũng không thiếu. Trong nhà có khá nhiều. Kìa, tên xe đạp, tên đồng hồ, tên máy may, tên radio. Ở đây còn có một ít tem đường, tem lương thực, tem vải. Tất cả đưa cho cậu hết đấy. Thế này không hay lắm đâu. Nhiều tem thế này. Không sao, cậu cứ cầm lấy đi. Những tem này nhà chị cũng không dùng đến mấy. Bố chồng chị làm việc ở chính phủ, có mối quan hệ đó nên không thiếu mấy cái này. Không ngờ người chị này lại là nhân viên bán hàng. Mẹ chồng lại là chủ nhiệm phòng nhân sự nhà máy dệt. Chẳng biết bố chồng chị ấy giữ chức vị gì nữa. Thôi đi thôi, chị còn phải quay về làm việc nữa. Tiện đường đưa cậu đi mua xe đạp luôn. Được, sau khi mua xe đạp xong, bước ra khỏi bách hóa tổng hợp, Trần Đại Tráng không hề đạp xe đi ngay, mà trái lại còn đặt xe đạp lên xe bò. Nhị Ngư, chỗ này là 100 đồng. Phần của cậu đây, cầm lấy đi. Thế này sao được à? Lục thúc, tiền này nhiều quá, em không thể nhận được. Được rồi, cứ cầm lấy đi. Vốn định ghé hợp tác xã mua ít đồ mang về. 1 tiếng sau, hai người đã về đến đầu làng. Đối mặt với sự bàn tán xôn xao của dân làng, Trần Đại Tráng cũng không ghé lại xem, dừng lại trước cửa nhà mình rồi đi xuống, dắt xe đạp vào trong sân nhỏ. Lục à, đây là xe đạp sao? Con mua đấy, sau này nó là của nhà mình, thưa mẹ. Lát nữa con dạy mẹ cách đi. Còn những thứ này thì sao? Cũng là của nhà mình luôn ạ. 2 lọ sữa bột đại mạch, 1 lọ cho ông nội bà nội, 1 lọ cho nhà mình. Con còn mua thêm không ít đồ nữa. Thằng Lục, mày ra đây cho tao. Tiền của mày rốt cuộc từ đâu mà có? Một người đàn ông lên thành phố bán con mồi, lại bị kẻ tiểu nhân tìm đến tận cửa. Vốn chẳng chịu nổi chút uất ức nào, anh ta đã rút súng ra trước mặt mọi người. Thằng Lục, mày ra đây cho tao. Tiền mày mua xe đạp rốt cuộc từ đâu mà có? Là nhờ bán lợn rừng mà có đấy. Một con lợn rừng lớn nặng 320 cân, tôi bán cho nhà máy dệt rồi. 9 hào một cân, được 288 đồng. Những kẻ đang hả hê chờ xem kịch vui, nụ cười bỗng sững lại trên mặt, kinh ngạc nhìn Trần Đại Tráng. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Mày chỉ là một tên leo lỏng, suốt ngày đi lang thang trong làng. Sao nó có thể quen biết người của nhà máy dệt được chứ? Anh tưởng tôi giống anh sao? Tôi đây tốt nghiệp cấp 2 hẳn hoi, từng đi học ở trên thành phố đấy. Nhưng đúng là tôi không quen người của nhà máy dệt thật. Nhưng tôi có nhận một người chị kết nghĩa ở bách hóa tổng hợp. Mẹ chồng của chị ấy là cán bộ ở nhà máy dệt. Xem có tức không cơ chứ? Đại Tráng, con nói thật chứ? Chắc chắn là thật rồi. Không tin mẹ cứ hỏi Nhị Ngưu đi, cậu ấy biết hết đấy. Đến cả bảy muội cũng biết mà. Người ta còn cho em ấy một nắm hạt hướng dương nữa. Là thật đấy Tam nãi nãi.
Chị kết nghĩa của Lục Thúc. Mẹ chồng của chị ấy là chủ nhiệm phòng nhân sự của nhà máy dệt. Chính bà ấy đã đích thân dẫn chúng cháu đưa lợn rừng vào nhà máy dệt đấy ạ. Sau khi nghe nói đó là chủ nhiệm phòng nhân sự, không chỉ Khương Túy Hoa mà ngay cả Trần Ái Quốc cũng không thể tin nổi mà nhìn Trần Đại Tráng. Ha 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 ha, giỏi lắm nhóc. Thật là có phúc. Đã là bán cho nhà máy dệt thì không sao cả. Bên nhà đại bá Kiến Quân của cháu còn có việc. Chú đi lo việc trước đây. Còn về gã thanh niên bàn nãy, người vừa lớn tiếng định xem kịch vui kia, dĩ nhiên là đã lủi mất tăm hơi rồi. Nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc đâu. Nhị Ngư, qua đây, để mắt đến tên đó. Khi nào thấy hắn đi lẻ loi một mình thì báo cho chú biết. Vâng thưa Lục Thúc. Cháu biết phải làm gì rồi. Sau khi mọi người tản đi, Trần Đại Tráng đến nhà đại bá, đưa cho đại bá 20 đồng để mua 11 măng và gạch nung, để chuẩn bị cho nhị ca đi một cách tươm tất một chút. Vừa về đến nhà ngồi xuống. Lục Thúc. Tam nãi, bà cũng ở đây à? Đi thôi, hắn vừa đến. Trần Đại Tráng đã biết là có chuyện gì rồi. Đứng dậy cùng Trần Nhị Ngư rời khỏi tiểu viện, đi về phía trong làng. Người ở đâu? Lục Thúc lại lộ vẻ đầy sát khí. Thằng nhóc này không biết đang định làm gì. Hình như là đang chuẩn bị lên thành phố. Lục Thúc, chú nhìn xem. Chỉ thấy trong bao tải Nhị Ngư mang theo 2 cây gậy gỗ thô. Ngay cả súng săn cũng mang theo luôn rồi. Đại Tráng nhìn thấy khóe miệng liền giật giật. Nhị Ngư ca, súng thì thôi đi. Vẫn chưa đến mức độ đó đâu. Hai người nhanh chóng nhìn thấy bóng dáng của Trần Phi. Hình như là đang đào cái gì đó. Trần Đại Tráng ra hiệu bằng ánh mắt cho Nhị Ngư. Anh cầm bao tải đi đến phía sau Trần Phi. Một phát trùm kín đầu hắn lại. Cầm gậy gỗ thô trong tay lên rồi bắt đầu đánh. Ai đấy? Dừng tay lại. Đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa. Rốt cuộc mày là ai? Tao sai rồi, đừng đánh tao nữa. Tao không dám nữa đâu. Nhị Ngư đánh dòng dã suốt 5 phút mới dừng lại. Đại Tráng kéo Trần Nhị Ngư nhanh chóng rời đi. Đợi sau khi hai người rời đi vài phút, Trần Phi lấy cái bao tải trùm trên đầu xuống. Đối tượng nghi ngờ đầu tiên của hắn chính là Trần Đại Tráng. Trong mắt lóe lên một tia oán độc. Vừa nghĩ đến tiền bán thịt lợn rừng của Trần Đại Tráng, ý nghĩ tham lam liền thoáng qua. Trần Đại Tráng dẫn Nhị Ngư quay về sân. Vừa mới ngồi xuống không bao lâu, một nhóm người từ cổng viện đi vào. Có cả thôn trưởng và lão bí thư. Đến cả đội dân binh cũng tới luôn rồi. Ái Quốc thúc, mọi người thế này là sao? Đại Tráng, vừa rồi Trần Phi đến đại đội tố cáo cháu. Nói là cháu cùng với Nhị Ngư lấy bao tải trùm đầu nó, rồi đánh nó, có phải thật không? Ái Quốc thúc, chỗ chúng ta tuy là nông thôn, nhưng chú cũng phải nói chuyện bằng chứng cứ chứ. Dẫn theo nhiều người đến đây thế này là muốn uy hiếp cháu à? Thằng nhóc này, đây chỉ là hỏi thăm bình thường thôi, chứ không hề có ý uy hiếp gì cả. Đứa cháu này của mình nói năng thật là sắc sảo. Cái mũ này mà bị chụp súng thật, cho dù tôi là thôn trưởng cũng phải vào đó bóc lịch. Chính là cậu và Trần Nhị Ngư. Sáng nay tôi chỉ mới đưa ra nghi vấn của mình thôi. Vậy mà chiều nay các người đã đánh tôi rồi. Thật là không còn thiên lý nữa mà. Ông trời ơi, bây giờ đánh người xong mà không ai quản nữa rồi. Chứng cứ đâu? Hay hề. Chứng cứ hả? Để tôi hỏi cậu. Cậu với Trần Nhị Ngư vừa nãy ở đâu? Tôi và Nhị Ngư đang đi dạo trong làng. Có không ít người đã nhìn thấy. Con đường cậu đi chính là chỗ tôi ở đó. Cậu còn dám nói không phải là cậu sao? Chính là cậu và Trần Nhị Ngư đã đánh tôi. Ái Quốc thúc, mau bắt cậu ta lại đi. Vậy sao? Cái này mà cũng tính là chứng cứ à? Cái này hình như cũng không thể chứng minh được là tôi và Nhị Ngư đã đánh cậu nhỉ. Nhân chứng vật chứng. Cậu có bằng chứng thực tế nào không? Theo như logic của cậu, trong làng có người chết, chẳng lẽ cả làng đều là hung thủ sao? Theo tôi thấy thì cứ bắt về đi. Dùng chút thủ đoạn là khai ra hết thôi. Vậy sao? Ông cứ thử xem. Trần Đại Tráng vừa dứt lời, sắc mặt những người xung quanh lập tức thay đổi. Ngay cả Trần Ái Quốc và lão bí thư cũng có vẻ mặt không mấy vui vẻ. Ông kia, nhóc con, lúc ta bắt đầu lăn lộn thì lông của cậu còn chưa mọc đủ đâu. Mồm mép đến thoáng, khéo mồm khéo miệng, nhìn qua là biết chẳng phải hạng tốt lành gì rồi. Ông tính là cái thứ gì chứ? Đòi động vào tôi, một dân quân mang theo súng sao? Mũi heo cắm hành tây. Ông còn giả tỏi cái gì chứ? Ông có quyền hành pháp không? Ông lại đây động vào tôi thử xem. Ông mà động vào ngày mai tôi sẽ cho ông vào đó ăn kẹo đồng ngay. Nhóc con, cậu nghe cho kỹ đây. Người trẻ tuổi đừng có quá ngông cuồng. Ha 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 ha. Không ngông cuồng thì sao gọi là người trẻ tuổi nữa. Lại đây động thử xem, để xem ai chốt trước. Đại Tráng, nghe chú Ái Quốc nói, bỏ súng xuống đi, đừng để súng cướp cò. Nếu súng mà cướp cò là thực sự xảy ra chuyện lớn đấy. Còn Nhị Ngưu nữa, cất súng đi. Lúc này Trần Ái Quốc mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Nhị Ngưu lại chẳng thèm liếc nhìn ông ấy lấy một cái. Lục thúc rớt ai.
Lời nói của Trần Nhị Ngưu khiến mọi người kinh hãi. Trần Ái Quốc càng thêm hít vào một ngụm khí lạnh. Họ không hiểu tại sao anh ta lại sẵn sàng giúp Trần Đại Tráng giết người. Ồ, hôm nay gặp phải mấy anh em không biết lượng sức mình rồi. Lấy đồ cho tao, để nó biết thế nào là lễ độ. Hừ, dừng tay. Ai dám bắt nạt cháu ngoan của ta? Ta liều mạng với hắn. Dân làng quay lại nhìn, sợ đến mức vội vàng tránh sang một bên. Chỉ thấy nhà Trần Thiết Trụ cầm đủ loại hung khí chạy về phía này. Thấy cháu trai mình bị kẻ tiểu nhân cầm súng đe dọa, Gia Gia liền dẫn người ra mặt, mạnh mẽ bật chế độ bảo vệ con cháu. Thậm chí còn định dùng đến thẻ tre của tông tộc. Ái Quốc à, chúng ta đều già rồi. Giờ anh đã là thôn trưởng rồi, mà lại bắt đầu dẫn người ngoài đến giết người nhà mình rồi sao? Tốt lắm, tốt lắm. Anh làm tốt lắm. Không phải đâu tổ lão. Chuyện này không liên quan đến tôi mà. Hừ, đồ chó, chính mày muốn giết cháu ta đúng không? Coi họ Trần, nhà tao không có người nên dám đến bắt nạt cô nhi của phụ nhà em trai tao sao? Đến đây. Lão tử liều mạng với mày. Trong chốc lát, Phùng Dũng bị đè xuống đất. Số người tham gia đánh đập ngày càng đông. Có mấy người vừa mới đến nghe thấy lời của lão gia tử, liền nắm chặt nắm đấm hướng về phía Trần Ái Quốc mà đánh. Đại ca, triệu tập cả làng họp đi. Bất kể Tiểu Lục có thực sự đánh Trần Phi hay không, cũng không đến lượt một kẻ ngoại tộc như hắn ta đến. Dùng biện pháp đặc biệt với Tiểu Lục. Được. Đi đánh trung tộc đi. Đừng đánh nữa, buông ra đi. Tất cả đi đến từ đường. Trần Phi, cậu cũng đến đây. Gia Gia sẽ làm chủ cho cháu. Người trong làng cũng đã đến gần đủ rồi. Lần này triệu tập mọi người là vì chuyện gì? Đó là vì làng Trần gia chúng ta đã xuất hiện một nhân tài, lên làm thôn trưởng rồi. Dẫn theo người ngoài trong đội dân binh đi giết chính cháu ruột mình. Cái gì mà đi giết chính cháu ruột mình? Không ngờ Trần Ái Quốc lại là hạng người như vậy. Dẫn theo đội dân binh rồi tưởng mình là ông hoàng của làng chắc. Vừa mới hại chết đứa nhỏ nhà Kiến Quân xong, giờ lại muốn tính kế luôn thằng cháu trai duy nhất của em trai mình. Trong nhất thời, đám đông bên dưới bắt đầu bàn tán xôn xao. Cả chuyện của Trần Trung trước đó cũng bị khơi lại. Đồ làm nhục gia môn, ra ngoài mà còn có mặt mũi nói mình họ Trần sao? Họ bành muốn dùng súng bắn người trong tộc mình, mà anh cứ trơ mắt ra nhìn, đúng là đồ hèn. Được rồi, khoan hãy bàn chuyện Tiểu Lục có đánh Trần Phi hay không. Dẫn theo đội dân binh đến nhà Tiểu Lục. Anh định làm cái gì hả? Trần Ái Quốc, tôi nói cho anh biết, có giỏi thì anh mang lương thực về đây đi. Dẫn người lên núi hại chết một đứa cháu của tôi, giờ lại còn muốn hại chết thêm một đứa cháu nữa của tôi sao? Con mồi để ở đó thêm vài ngày nữa là thối rữa hết thôi. Đến lúc đó, chẳng lẽ cháu tôi phải chết oan sao? Tộc lão, tôi thực sự đang cố gắng hết sức để đi đổi lương thực rồi. Phía công xa vẫn chưa phản hồi lại cho tôi. Hừ, nếu không mang được lương thực về thì đem thịt phát cho dân làng để mọi người có chút chất tanh. Đừng để Trung Nhi phải chết oan uổng. Ông nội Thiết Trụ cũng khổ tâm thật đấy. Bị Trần Ái Quốc gây chuyện làm mất đi một đứa cháu. Vẫn chưa được bao lâu mà suýt chút nữa lại mất thêm một đứa cháu nữa rồi. Hôm đó chị Vương Tú khóc đến nát cả lòng gan. Đời nào có chuyện mẹ lại tiễn đưa con mình đi như thế. Cái thằng Trần Phi đó là hạng người gì, dân làng này ai mà không rõ. Trần Ái Quốc chỉ muốn phô trương uy quyền thôn trưởng của mình thôi. Nếu không thì cũng chẳng cần kéo theo cả đội dân binh làm gì. Còn cả tên Phùng Dũng kia nữa, cũng chẳng phải hạng tốt lành gì đâu. Thằng nhóc Trần Phi, cút ra đây cho ta. Nói cho rõ ràng trước mặt mọi người xem nào. Có đúng là mày thấy Tiểu Lục và Nhị Ngưu đánh mày không? Hay là mày có bằng chứng gì chứng minh Tiểu Lục và Nhị Ngưu đã đánh mày? Tộc lão, cháu không có. Không có. Vậy tại sao mày lại dám bảo là Tiểu Lục và Nhị Ngưu đánh mày? Tôi biết rồi. Tiểu Lục đã bán lợn rừng ở trên thành phố, kiếm được không ít tiền đâu đấy. Ngươi đang nhắm vào cái này đúng không? Không phải. Tôi không có. Tôi chỉ là kết quả mọi người cũng đều thấy rồi đó. Trần Phi không biết kiếm đâu ra một thân đầy vết thương, muốn giả vờ thảm hại để lừa tiền. Trần Ái Quốc cậy quyền thôn trưởng, dẫn theo dân binh đối phó với người làm nông, suýt chút nữa hại mất Tiểu Lục. Muốn giết người nhà họ Trần chúng ta sao? Mua đi. Đi tù hay bốc thăm đây? Chôn sống hắn đi. Việc bốc thăm mà ông ấy nói, đó chính là bốc thăm tông tộc. Tất cả đàn ông thanh niên trai tráng đều cùng bốc. Người đàn ông nào bốc trùng là tham mạng sống. Sau này toàn bộ gia đình của anh ta sẽ được tông tộc nuôi dưỡng.
Cái gì mà không được? Chẳng phải vẫn chưa ra tay sao? Các người đánh con trai tôi thành ra thế này. Đám con cháu nhà họ Trần các người đúng là bắt nạt người ngoại tộc chúng tôi mà. Lão Phùng, cái gì mà chúng tôi nhắm vào người ngoại tộc các người? Bây giờ Phùng Dũng muốn giết Tiểu Lục. Nếu không phải Tiểu Lục có súng trong tay thì đã chết rồi. Dù có ngồi tù chúng tôi cũng tán thành bốc thăm. Bốc thăm. Việc này khiến Trần Đại Tráng có chút không bình tĩnh nổi. Đối với Phùng Dũng, cậu có thừa cách để xử lý. Dù sao cũng không thể kéo theo các bậc tiền bối trong làng vào được. Một khi đã bốc thăm là thực sự phải đi làm thật đấy. Ra, mấy chú à. Không đáng để vì một hạng người như thế này mà kéo cả người trong làng vào theo. Không đáng đâu. Tiểu Lục, cháu không hiểu đâu. Nếu để hạng người này ở lại trong làng, đến lúc đó sẽ hỏng việc mất. Việc này không chỉ vì chuyện của cháu đâu. Cứ nghe theo Tiểu Lục đi. Bây giờ bàn về chuyện của Trần Ái Quốc. Vị trí thôn trưởng của anh ta là do công xã cấp cho. Chúng ta không tiện nói bừa. Sau này đứa con nhà nào dám đi theo anh ta vênh váo để làm màu mà gây khó dễ cho người trong làng mình, thì lúc đó đừng trách làng này độc ác. Nếu đống con mồi đó cuối cùng bị lãng phí, lão già này sẽ không để cháu nội ta phải chết oan đâu. Lạnh lùng liếc nhìn Trần Ái Quốc một cái, sau khi để lại một câu ra liền chắp tay sau lưng rời đi cùng mấy người anh em của mình, cũng không thèm quan tâm đến các vị trưởng. Trần Ái Quốc đứng dậy rời đi. Ái Quốc, không sao chứ, chúng ta về nhà thôi. Cả người anh toàn là vết thương thôi. Đừng để tôi quỳ ở đây. Nếu tôi thật sự rời đi, em là sau này không vào được từ đường nữa. Trên đường về nhà, Trần Đại Tráng cúi đầu trầm tư, lấy mạch nhũ tinh từ trong không gian hệ thống ra. Một chai nhị a đầu, một chai ngũ lương dịch, một chai mao đài, liền đi về phía nhà ông nội. Bước vào sân, Trần Đại Tráng nhìn thấy ông nội mình đang cùng hai người anh em của ông bàn bạc chuyện gì đó. Ông nội, đại bá, tiểu bá, mọi người đang... Không sao đâu, ngoan. Chú đến rồi ạ. Ông nội, đây là mạch nhũ tinh và 3 chai rượu. Cả 2 bao thuốc lá nữa là con hiểu kính với ông. Còn về phần đại bá và tiểu bá thì hết rượu rồi ạ. Hay ra, Tiểu Lục, đây chẳng phải là mao đài sao? Lão nhị, sau này nhất định phải cho tôi uống ké một chút đấy. Thứ này tôi chỉ mới nghe danh thôi, chứ đã được uống bao giờ đâu. Ha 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 ha, cháu ngoan. Lại đây với bà nội nào. Chiều nay con không bị bắt nạt chứ? Không sao đâu bà nội, làm bà phải lo lắng rồi. Ngay cả khi ông nội không đến, con cũng sẽ không sao đâu. Vậy thì tốt. Chuyện sau này cháu ngoan không cần bận tâm nữa. Bà nội cũng là người từng trải qua thời đó, từng đánh đuổi bọn quỷ lùn rồi. Hành động nhẹ nhàng thôi. Nhớ kỹ, tất cả mọi người, tốc độ phải nhanh. Đêm khuya, bóng dáng của mấy chục người cầm theo bao tải âm thầm bao vây căn nhà. Then cửa nhẹ nhàng được chọc mở. Mọi người nối đuôi nhau đi vào. Rớt, cứ 3 người phụ trách một tên. Đè chặt tay chân rồi dùng dây thừng trói lại. Lão già tỉnh rồi. Bịt miệng hắn lại. Dám động vào cháu nội nhà họ Trần ta, nhất định phải trả giá đắt. Mang hết đi cho ta, không được để lại một tên nào. Người đàn ông chỉ vì nói hớ một câu mà cả nhà bị nhét vào bao tải mang lên núi. 3 người lau một tên. Lão già tỉnh rồi, mau bịt miệng hắn lại. Dám động vào người nhà họ Trần ta, nhất định phải trả giá đắt. Mang hết đi cho ta, không được để lại một tên nào. Nhà họ Phùng có chuyện gì vậy? Sáng sớm cửa mở toang mà sao trong nhà không có ai thế này? Không biết nữa, tôi vào tìm một vòng rồi. Đồ đạc trong nhà vẫn còn nguyên, chỉ là người nào đó. Đừng hỏi nữa, cũng đừng nói gì cả. Ái Quốc, tôi quỳ cùng ông. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Là nhà họ Phùng. Cả làng đang đồn nhà họ Phùng đến mất chỉ sau một đêm. Tôi biết ngay mà. Tôi vẫn còn nghĩ mọi chuyện quá đơn giản rồi. Nhà mình không cần lo lắng, bởi vì con họ Trần, người trong làng sẽ không làm chuyện đó với chúng ta đâu. Mở hộp bí ẩn, mở hộp thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được gói quà đồ uống. Hi hi, lại còn có cả sữa bò nữa. Trần Đại Tráng xách chiếc thùng đứng dậy đi ra khỏi phòng. Mẹ, ở đây có một thùng sữa bò. Sau này mỗi ngày mẹ với các chị và muội muội uống một ít. Hết thì bảo con, đừng có tiếc nhé, thứ này quý lắm. Đem cho ông nội bà nội một nửa đi. Họ lớn tuổi rồi, cần cái này hơn. Con vẫn còn ở đây, lát nữa con sẽ đem qua cho họ. Lục à, nhà họ Phùng mất tích rồi.
Vừa sáng ra trong làng đã đồn ầm lên rồi. Mấy người ông đó của con ra tay rồi sao? Vậy thì chúng ta coi như không biết gì hết, cứ sống tốt ngày tháng của mình là được. Ăn sáng xong, Trần Đại Tráng đi bộ về phía nhà Nhị Ngưu. Trên đường đi có không ít người chào hỏi cậu. Anh Hồng Quân, chị dâu Phùng. Lục à, cháu đến rồi đấy à. Lục thúc, chị dâu Phùng, sắc mặt chị. Đây là sữa bò cháu mang tới. Nhị Ngưu, mỗi ngày anh cho chị dâu uống một chai nhé. Uống hết rồi tẩu lại tìm tôi, xem thử có thể kiếm thêm chút nào về không. Sữa bò không được đâu. Tiểu Lục, thứ quý giá này em mau mang về đi. Phương Tẩu tử, quý giá cái gì chứ? Tẩu đã đi bệnh viện khám chưa? Chưa, mẹ cháu không chịu đi. Trần Nhị Ngưu, cháu có biết đó là mẹ cháu không? Mẹ ruột của cháu đây. Tiền hôm qua chú đưa cháu đâu? Có tiền sao không đi chữa bệnh? Nếu mẹ cháu mà chết, cháu cứ đợi mà hối hận cả đời đi. Tiểu Lục, chú đừng mắng Nhị Ngưu nữa. Là tự tẩu không muốn đi. Tẩu à, bây giờ nhà có tiền rồi, không cần phải tiết kiệm quá đâu. Đợi đến lúc xảy ra chuyện thật sự, tẩu có đành lòng nhìn Nhị Ngưu cả đời không yên lòng không? Nhị Ngưu, đi mượn xe bò lên thành phố khám bệnh đi. Mọi chi phí chú sẽ lo hết. Không được đâu mà. Tiểu Lục, tấm lòng của chú tẩu hiểu. Nhà tẩu đã nợ chú nhiều lắm rồi. Ăn chút thịt cá là không sao đâu. Tẩu à, tẩu cứ tính toán mãi. Sữa nhớ phải uống đấy. Nhị Ngưu, đi vào nồi với chú một chuyến. Nhị Ngưu, chiều qua cháu đã đứng ra sẵn sàng giúp chú giết người. Chú đã xem cháu là người nhà rồi. Chú sẽ luôn đưa cháu vào núi, kiếm ít thịt về cho mẹ cháu tầm bổ. Chờ sức khỏe khá hơn một chút rồi hãy đi bệnh viện. Vâng, Lục thúc. Chỉ cần có thể để mẹ cháu sống, cháu đều nghe theo chú hết. Trần Đại Tráng dẫn theo Trần Nhị Ngưu cùng đi về phía mấy cái bẫy sâu trong núi. Cái thứ nhất, cái bẫy thứ hai cũng không có con mồi nào. Hai người vừa đi đến cái bẫy thứ ba thì nghe thấy bên trong có động tĩnh. Lục thúc, cái con này hình như hơi nhỏ. Đây là loài dê gì vậy? Cháu chưa thấy bao giờ. Đại Thanh Dương, Nhị Ngưu, xuống bắt nó lên đây. Chú có mang theo dây thừng, dắt nó về, được thôi. Cháu xuống ngay đây. Nhị Ngưu, cháu dắt nó đi. Chúng ta đi xem tiếp xem có gì khác để săn không. Vâng, Lục thúc. Trên đường đi, Trần Đại Tráng săn được một con chim bồ câu đưa cho Nhị Ngưu, bảo cậu mang về tầm bổ khí huyết cho tẩu tử họ Phương. Con dê núi lớn lại bị tiếng súng làm cho kinh hãi, nên bắt đầu trở nên không ngoan ngoãn. Hai người đành phải chuẩn bị quay về. Chuyện hôm qua làm có hơi quá tay, dẫn đến việc dân làng có chút sợ hãi rồi. Đây không phải là một chuyện tốt. Cứ tiếp tục thế này thì không ổn, dễ bị tách biệt khỏi tập thể. Nên anh lấy 19 con sói xám từ trong không gian ra để chia thịt cho dân làng. Trong thời đại này, quần chúng nhân dân là vô cùng quan trọng. Hi hi, Nhị Ngưu, lát nữa cậu đưa con dê cho tôi, rồi quay về làng gọi mọi người, bảo họ đến giúp một tay khiêng con mồi về. Lục thúc, hình như chúng ta đâu có bao nhiêu con mồi đâu nhỉ? Không cần thiết phải về làng gọi người đâu ạ. Nhị Ngưu, tôi có tính toán của riêng mình. Nhị Ngưu, tôi vẫn là câu nói đó, xem nhiều hỏi ít thôi. Vâng, Lục thúc, cháu về ngay đây. Lát nữa tìm chú ở đâu à? Phía trên cái bẫy đầu tiên một chút. Cậu dẫn người tới là sẽ thấy tôi ngay. Lục thúc, tụi cháu tới rồi đây. Trời đất ơi, nhiều sói thế này cơ à? Tiểu Lục, sao cháu săn được nhiều thế này? Còn có một con sói khác biệt nữa, hình như là sói đầu đàn. Lợi hại, thật lợi hại. Lục tử, kỹ năng của cháu chẳng kém gì ông nội cháu ngày xưa đâu. Ây, quá khen rồi. Lần này phải làm phiền các thúc, các bá, giúp cháu khiêng đống này ra trước cửa nhà thờ tổ. Tiểu Lục, mấy thứ này để ở cửa nhà thờ tổ, cháu chuẩn bị xử lý thế nào? Ra, cháu muốn chia số sói này cho cả làng. Chỉ có bộ da này là cháu muốn giữ lại. Ra, ông xem thịt này nên chia thế nào à? Mẹ mớ, được. Trần Thiết Trụ nhìn Trần Đại Tráng, liền hiểu ngay ý đồ của đứa cháu nội này. Mọi người yên lặng một chút. Nghe tôi nói đây, mọi người trong làng, 19 con sói thịt không nhiều nên không chia. Theo đầu người mà chia theo hộ. Đợi đến khi xử lý xong hết chỗ thịt này, rồi xem mỗi nhà chia được bao nhiêu. Chúng tôi đi gọi người đây, nhiều sói thế này, mỗi hộ chắc cũng được chia khá đấy. Phải cảm ơn cháu rồi. Lục tử, nếu không có cháu, chúng tôi chẳng biết đến khi nào mới được ăn chút thịt. Tôi có đôi lời muốn nói. Những con sói xám này đều do Tiểu Lục săn trên núi về. Trong đó nguy hiểm thế nào tôi cũng chẳng cần nói nhiều. Tiểu Lục là hậu bối trong làng, sẵn lòng đem chia những thứ này cho cả làng.
Là vì nó vẫn nhớ chúng ta cùng một họ, cùng một từ đường, cùng một dòng máu, cùng một làng. Đúng, lão tổ nói đúng lắm. Sau này nếu Tiểu Lục có việc cần giúp đỡ, ai mà không đi hoặc làm ăn gian dối, thì đừng trách chúng tôi không khách sáo. Tiểu Lục, tổng cộng 1.650 cân thịt và da đều ở đây cả rồi. 19 bộ da, bộ nào cũng còn nguyên vẹn. Ông nội, làng mình tổng cộng có bao nhiêu hộ? 151 hộ, không đúng, là 150 hộ. Ông nội, mỗi nhà chia 11 cân. Rồi bảo mọi người lấy thêm ít xương về hầm canh. Ai muốn lấy nội tạng cũng có thể lấy một ít mang về, được chứ? Mọi người nghe rõ rồi chứ? Mỗi nhà cử một đại diện qua đây. Mỗi nhà mời 1 cân thịt sói. Con có thể lấy thêm ít xương và nội tạng. Anh ơi, đây là thịt nhà mình à? Đây là cái gì vậy? Đây là bồ câu Lục Thúc săn cho nhà mình đấy. Dùng để hầm canh cho mẹ. Lục Thúc nói rồi, lấy mấy vị thuốc trước kia cha nhặt được trên núi, hầm chung với nhau, sức khỏe của mẹ sẽ dần dần tốt lên. Vậy thì tốt quá rồi. Anh ơi, cuối cùng mẹ cũng có thể khỏe lại rồi. Đưa cho em 100 đồng đó. Em đi mua mạch nha tinh cho mẹ, pha cùng với sữa cho mẹ uống. Lục Thúc nói rồi, sau này chú ấy sẽ dẫn em vào núi bồi bổ 1-2 năm. Mẹ nhất định sẽ khỏe lại thôi. Nếu thật sự được như vậy thì tốt quá. Nhị Ngưu, sau này con cứ đi theo Lục Thúc của con cho tốt. Dạ thưa cha, con sang nhà Lục Thúc xem có gì giúp được không. Đến nhà Trần Đại Tráng, hai người cầm súng rời khỏi sân, đi lên núi. Lần này, anh định đi sâu vào một chút để săn vài con thú lớn. Nhìn vẻ nhiệt tình của nhà bếp nhà máy dệt, Trần Đại Tráng đoán rằng hiện giờ các xưởng lớn trong thành phố chắc đều đang rất thiếu thịt. Nhị Ngưu, đi sâu thêm chút nữa sẽ nguy hiểm hơn đấy. Chú ý xung quanh. Hai người đi một lát, Trần Đại Tráng bỗng cảm thấy có gì đó không ổn. Thấy dấu chân động vật trên mặt đất, còn mới, dường như vừa mới xuất hiện. Ngay lúc này, phía sau hai người vang lên tiếng lá cây lay động. Trần Đại Tráng lập tức quay người giơ súng nhắm bắn, nhanh chóng bóp cò. Nhị Ngưu, ra tay. Trần Nhị Ngưu bắn liên tiếp 5 phát, nhưng trước tốc độ cực nhanh của con báo, chỉ trúng 2 phát. Một phát trúng chân trước của nó, một phát trúng bụng. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến tốc độ phản ứng của nó, nhưng nó vẫn không từ bỏ việc tấn công. Nhị Ngưu, chuẩn bị, bình tĩnh lại. Con biết rồi Lục Thúc. Con báo lại tấn công. Trần Nhị Ngưu nổ súng trước, nhưng bị con báo né được. Trần Đại Tráng tìm đúng thời cơ, một phát bắn trúng đầu nó. Con báo ngã xuống chết ngay lập tức. Suýt chút nữa là mất mạng rồi, chúng ta vẫn phải cẩn thận hơn một chút. May mà thu hoạch không tệ. Lục Thúc ơi, đáng sợ quá. Vừa rồi chúng ta suýt nữa thì chót rồi. Nhị Ngưu, vào núi thì phải chuẩn bị tâm lý này. Không ngờ ở đây còn có báo. Sau này hai chúng ta một người nhìn phía trước, một người nhìn phía sau. Mang nó theo, chúng ta qua chỗ bẫy xem sao. Được ạ, Trần Nhị Ngưu vác con báo lên, tay cầm súng đi theo sau Trần Đại Tráng, đi về phía đặt bẫy. Nửa tiếng sau, hai người đã đến bên cạnh cái bẫy. Nhị Ngưu, bên trong có một con lợn rừng lớn, ước chừng cũng giống con lần trước, ít nhất cũng phải 300 cân. Đến giúp một tay nào, lôi nó ra ngoài. To thế này cơ à, Lục Thúc, thu hoạch lần này của chúng ta thật không tồi. Ha ha ha. Hai người hợp sức kéo con lợn rừng dưới hố lên, vẫn kéo đi như lần trước. Trần Đại Tráng thì cầm súng cảnh giác ở bên cạnh. Vào đến sân nhà mình, lại thấy ông nội và mấy vị tổ lão đều đang ngồi ở trong sân nhà mình. Cháu ngoan, đây là báo à, cháu? Không bị thương chứ? Ông nội, cháu không sao, con báo này bị bọn cháu rớt từ xa. Lợn rừng là bắt được bằng bẫy. Ông nội, đại bá, tiểu gia, các vị tổ lão, mọi người có chuyện gì không à? Hesi, thôi bỏ đi, để ta nói cho. Chuyện là thế này, Tiểu Lục, trước đó trong thôn tổ chức người lên núi, con mồi săn được. Ở chỗ công xã không đổi được lương thực. Cháu nếu có cách thì thử xem sao. Chuyện này không dễ làm đâu. Tình hình trên thành phố cũng không tốt. Nếu là bán lấy tiền thì còn dễ nói, nhưng đổi lương thực thì cháu không đảm bảo được. Hơn nữa các vị tổ lão, mọi người không thể để cháu đi tay không nhờ người ta làm việc chứ. Lục Tử, đại bá nói thẳng với cháu luôn, thôn mình cũng chẳng có đồ gì, càng đừng nói đến tiền. Mấy con mồi săn được kia ngược lại cũng có vài thứ tốt. Ta có thể quyết định cho cháu. Cháu cứ cầm đi thử xem. Nếu thật sự như vậy, đến lúc đó không lo lót được quan hệ,
Đồ mà mất rồi thì đừng có trách cháu. Phải nói trước lời khó nghe, để tránh việc sau này trong thôn lại nói cháu nhận đồ mà không làm việc. Trong thôn cũng có không ít người đang nhìn ở đây. Cháu không muốn tự dưng bị đổ oan đâu. Ta xem ai dám. Tiểu Lục vừa mới chia cho thôn 19 con sói mà. Ai ở trong làng dám khua môi múa mép làm Tiểu Lục phải đau lòng. Thì đêm khuya lo mà khóa cửa cho kỹ vào. Được rồi, có lời đảm bảo của mấy vị tổ lão là được. Ra, số con mồi của chúng ta có bao nhiêu vậy? Có gần 4.000 cân con mồi. Một con gấu đen, 15 con dê lớn, 6 con dê nhỏ, 5 con lợn rừng. Nhưng thứ này đều được để trong hầm ngầm của Từ Đường. Bây giờ vẫn chưa hỏng. Đồ đạc cũng không ít. Con và Đại Ngưu đi vào thành một chuyến hỏi xem có được không. Lấy cho con đôi bàn tay gấu. Không vấn đề gì. Chút nữa sẽ sai người mang đôi bàn tay gấu đó qua. Có lấy mật gấu không? Mật gấu tạm thời cứ để đó đi. Để mai con hỏi thử rồi tính sau. Nếu cần thì lúc đó mang qua cùng một lượt là được. Ta chờ tin tốt của con. Tiểu Lục, con nói thật với mẹ đi. Rốt cuộc có được hay không? Con đừng có cố quá. Nếu không được, bây giờ chúng ta đi tìm ra con để từ chối việc này. Nếu là bán đi thì không vấn đề gì. Con đổi lương thực thì chỉ có thể nói là hy vọng không lớn. Còn về mối quan hệ, mẹ yên tâm đi. Cha chồng của chị ấy là cán bộ chính phủ đó. Vậy thì tốt. Hay là mời người chị đó của con đến nhà mình dùng bữa đi. Chuyện đến nhà mình ăn cơm thì không vội. Để một thời gian nữa đi. Chị ấy còn phải đi làm nữa. Nhị Điều, lát nữa mang bàn tay gấu về. Cháu mang về cho mẹ cháu hầm lên mà ăn. Cơ thể yếu không chịu được bổ quá liều. Không thể bôi bổ quá mạnh ngay lập tức. Sơ chế bàn tay gấu đi. Mỗi ngày ăn một ít thôi. Để bồi bổ khí huyết từ từ. Dạ vâng Lục thúc. Cảm ơn Lục thúc. Sáng sớm ngày hôm sau, Trần Nhị Ngưu mượn được chiếc xe bò. Sau khi cùng nhau đưa con báo và lợn rừng lên xe, mọi người bắt đầu tiến vào thành phố. 2 tiếng sau, mọi người đã đến cổng thành. Nhị Ngưu, anh đợi ở đây một lát nhé. Vẫn giống như lần trước, tôi sẽ quay lại ngay. Yên tâm đi Lục thúc. Sắp xếp xong, Trần Đại Tráng dẫn theo 2 người chị và một cô em gái bước vào cửa hàng bách hóa. Đưa mắt nhìn quanh một lượt, nhanh chóng phát hiện ra chị Hồng đang thong thả cắn hạt dưa. Lần nào đến cũng thấy như vậy. Chị Hồng thật là nhã hứng quá. Đại Tráng đến rồi à? Chị Hồng, trong thôn tổ chức người đi săn. Săn được một đống con mồi, nhưng không đổi được lương thực ở công xã. Nên em muốn hỏi xem chị có mối quan hệ nào không, để dùng đống con mồi này đổi lấy lương thực. Lần này vào thành, em mang theo một con báo và một con lợn rừng. Phải nhờ chị giúp một tay rồi. Con mồi đổi lấy lương thực sao? Việc này hơi khó thao tác đấy. Trong thành này, nơi có thể tiêu thụ hết chỗ con mồi đó mà không xảy ra chuyện gì thì chỉ có các nhà máy. Nhưng muốn đổi lấy lương thực thì rất khó. Còn con báo và con lợn rừng cậu mang tới, lát nữa chị đưa cậu đến nhà máy dệt để bán. Chị cứ cố gắng hết sức là được. Không đổi được thì bán trực tiếp luôn. Đại khái còn khoảng 4.000 cân. Một con gấu đen, 15 con dê lớn, 6 con dê nhỏ, 5 con lợn rừng. Nhiều thế à? Để chị thử xem. Con báo này không phải là do tự tay cậu rớt đấy chứ? May mắn thôi, may mắn thôi. Chị thật không biết phải nói cậu thế nào nữa. Sau này phải cẩn thận một chút. Không cần vì mấy thứ đó mà làm bản thân bị thương. Em biết rồi chị Hồng. Ha ha ha, Chu Hồng. Sau khi chào hỏi nhân viên bán hàng bên cạnh, họ cùng nhau bước ra khỏi cửa hàng bách hóa. Mọi người đến nhà máy dệt trước, giao con báo và lợn rừng cho nhà bếp. 18 bộ da sói cộng với một bộ da báo. Chuyến này thu hoạch được 467 đồng 4 hào. 3 chị em đi cùng nhìn đến ngay cả người. Sau đó đi đến nhà Chu Hồng. Buổi trưa ăn cơm ở nhà chị nhé. Lát nữa chị đưa cậu đến nhà máy thép xem thử. Bố chị là phó giám đốc ở đó. Chị ơi, quan hệ của chị đúng là rộng đến mức đáng nể luôn. Có gì đâu, chẳng qua là xuất thân tốt thôi. Để em xem gì đang nấu món gì nào. Đợi một lát là xong ngay thôi. Lúc này, 3 đứa trẻ đeo túi nhỏ đi vào. Chúng chăm chú nhìn bọn người Trần Đại Tráng. Mọi người là ai vậy à? Sao lại ở trong nhà cháu? Ồ, đây là nhà các cháu sao? Vậy Chu Hồng là mẹ của các cháu à? Vâng ạ. Chú là ai thế à? Sao chú lại ở nhà cháu? Mẹ cháu đâu rồi à? Chú ấy à, là em nuôi của mẹ các cháu. Vậy các cháu nghĩ chú nên là ai nào? Em trai của mẹ thì gọi là gì nhỉ? Gọi cái gì mà gọi, mau gọi là cậu đi. Đúng là em gái ngốc hi hi. Hừ, chàng trai dẫn người đến nhà máy thép giao thịt, nhưng lại bị bảo vệ gác cổng giơ súng xua đuổi. Sau khi ăn cơm trưa xong, 3 đứa nhỏ và 3 chị em
cùng với Trần Nhị Ngưu ngồi xem tivi ở nhà. Còn Chu Hồng thì dẫn Trần Đại Tráng đi thẳng đến nhà máy thép. Tiểu Hồng, sao hôm nay con lại chạy đến chỗ bố thế này? Có phải thằng nhóc Liêu Đồng bắt nạt con không? Đừng sợ, để bố gọi điện gọi người ngay. Chúng ta cùng đi xử lý nó. Bố, anh ấy không có bắt nạt con. Với lại bố cũng không quản được anh ấy đâu. Nếu anh ấy dám bắt nạt con đã khóc lóc đi tìm ông nội từ lâu rồi. Cái con bé này, về chức vụ thì bố không quản được thật. Nhưng bố vợ mà đánh con rể thì ai dám cản chứ? Nói đi, đến tìm bố có chuyện gì nào? Hừ, đây là em trai nuôi mà con mới nhận. Làng của cậu ấy săn được một đợt thú rừng, muốn đổi lấy ít lương thực. Bố có lo được không? Con bé này mà cũng chịu nhận em nuôi sao? Ngày trước ở trong khu tập thể quân đội, nó đánh mấy đứa trẻ cùng lứa tơi bời hoa lá. Chuyện nhận em nuôi thế này là lần đầu tiên bố nghe thấy đấy. Cậu thanh niên, cậu tên là gì? Chào xưởng trưởng Chu ạ. Cháu tên là Trần Đại Tráng, là một dân làng ở thôn Trần Gia. Thôn Trần Gia sao? Cái ngôi làng toàn người họ Trần đó à? Cậu có bao nhiêu con thú săn? Khoảng 4.000 cân ạ. 4.000 cân lận hả con? Việc này không dễ thu xếp đâu. Dùng 4.000 cân thú săn đổi lương thực, dẫu tính theo giá lương thực thô 3 hàng một cân của mấy ngày trước, cũng phải đổi hơn 1 vạn cân. Nếu xưởng điều động nhiều lương thực như vậy để đổi thịt, cơ bản là không thể nào. Bây giờ lương thực trong thành phố mỗi ngày một giá, cứ tăng lên suốt. Tối đa chỉ có thể đổi một nửa thôi. Một nửa còn lại xưởng có thể bỏ tiền ra mua. Chuyện này con còn phải thông báo một tiếng với bên thông gia nữa. Bên bố chồng con thì chuyện nhỏ thôi ạ. Em trai, em xem như vậy có được không? Không vấn đề gì ạ, đổi được một nửa là tốt lắm rồi. Chuyện này còn phải cảm ơn chị và xưởng trưởng Chu nữa ạ. Nếu không có vấn đề gì thì ngày mai cậu mang đồ tới đây là được. Lát nữa tôi sẽ nói với bên bảo vệ. Đúng rồi, 2 ngày nữa dẫn Tiểu Cường và Bì Hạ về nhà ăn cơm nhé. Mẹ con cũng thấy nhớ chúng rồi đấy. Vâng, con biết rồi ạ. Rời khỏi nhà Chu Hồng, Trần Đại Tráng dẫn theo 3 chị em, Trần Nhị Ngưu và Bách Hóa mua 50 thước vải, 2 cuộn dây thừng, 1 chiếc radio, 1 chiếc đồng hồ đeo tay, 2 cân kẹo thỏ trắng, tốn hết 262 đồng 7 hào. Đại Tráng về rồi à? Chuyện trong thôn thế nào rồi? Có thể đổi với nhà máy cán thép ạ. Chỉ đổi được 1 vạn cân lương thực, khoảng 5.000 cân thịt. Phần còn lại chỉ có thể bán cho nhà máy cán thép. Tới lúc đó chắc là chia tiền thôi ạ. Thế à, vậy cũng được. Con lại mua cái gì nữa đây? Cho Tứ tỷ và Ngũ tỷ ạ. Cả Bảy muội và Nhị Ngưu nữa. Cháu mua ít quần áo, mỗi người 2 bộ. Quần áo may sẵn gì chứ? Còn mỗi người 2 bộ nữa. Cái này tốn bao nhiêu tiền chứ? Thằng nhóc này, con định làm mẹ tức chết sao? Đừng giận mà, hay là con mở đài cho mẹ nghe nhé. Con còn mua cả đài radio sao? Thằng nhóc này, sao con chịu chi thế hả? Mẹ thật không biết nói gì con luôn, ngoan quá. Chú từ trên thành phố về rồi. Bộ quần áo này mặc lên người trông bảnh thật. Con đang nghe cái gì thế này? Mau đổi kênh khác đi. Ông nội, thưa các trưởng bối, nhà máy cán thép chỉ có thể đổi cho chúng ta 1 nửa lương thực. 1 nửa còn lại thì dùng tiền mua. Đổi được 1 nửa cũng được. Ít nhất có 1 nửa cũng tốt rồi. Mọi người thấy sao? Tôi thấy được, 1 nửa thì 1 nửa. Dù sao cũng tốt hơn là không có gì. Này Lục ca, nếu nhà máy cán thép có thể đổi 1 nửa, liệu có thể tìm nhà máy khác đổi nốt 1 nửa còn lại không? Nhà máy cán thép người ta dựa vào cái gì mà dùng lương thực để đổi 1 nửa số thịt cho ông? Thịt một thời gian không ăn cũng không chết được. Không có lương thực thì mới là chết người đấy. Lần này, phó giám đốc nhà máy cán thép đồng ý đổi 1 nửa lương thực, là nể mặt người chị kia của tôi. Còn lại 2.000 cân thịt, ông còn muốn mang sang nhà máy khác đổi. Thành ra chuyện nợ ân tình thì tôi làm, còn tiếng thơm thì ông hưởng à? Cái chỉ số X này, không biết cái ông thôn trưởng này làm kiểu gì nữa. Lục ca, tôi không có ý đó. Chỉ là muốn đổi thêm chút lương thực cho thôn thôi. Nếu không được thì thôi vậy. Hừ, câm miệng, bảo ông qua đây là để ông nhìn, chứ không phải để ông nói. Nếu ông có bản lĩnh thì sao không làm sớm đi? Đợi chút, để tôi đạp xe đi nói với phó giám đốc Chu một tiếng. Nếu ông ấy có cách, thì đồ đạc đã không vứt xó thế này. Mấy ngày nay chẳng có động tĩnh gì. Lương thực của nhiều người trong thôn đã sắp cạn rồi. Chẳng mấy ngày nữa là phải ăn vỏ cây thôi. Thật sự sẽ có người đói chết đấy. Lục à, đừng để bụng. Tí nữa ông sẽ bảo cha nó dạy dỗ nó. Lục à, số tiền còn lại có thể đi chợ đen mua lương thực không? Có chuyện này cháu phải nói trước với mọi người. Trước đây ở chợ đen lương thực thô là 3 hàng 1 cân.
Bây giờ tình hình trong thành phố cũng không tốt. Không sao, có là được rồi. Trong thành phố cũng khó khăn. Mọi người đều mong chờ vụ thu hoạch mùa thu. Cũng không biết tình hình vụ thu thế nào. Còn phải nộp lương thực lên trên nữa. Nếu tăng thêm nữa thì trong làng thật sự khó sống. Các cụ à, mọi chuyện sẽ dần tốt lên thôi. Hy vọng vậy, ít nhất cũng có cái để mong chờ. Sáng mai thưa các cụ. Cụ ơi, các vị trưởng lão, sắp xếp người đánh xe bò chở con mồi và cháu vào thành phố. Việc đổi lương thực phải làm thật kín đáo. Không được đánh động. Đến lúc đó bên xưởng cán thép chắc là khó ăn nói. Sáng mai chúng tôi sẽ bảo người xếp đồ lên, cùng vận chuyển vào thành phố. Mọi người đợi ở đây một lát. Cháu đi xem tình hình bên xưởng cán thép thế nào. Đại tráng, chúng tôi đợi cháu ở đây. Có cần gọi thêm vài người không? Yên tâm đi ạ, đại bá. Cứ để Nhị Ngưu đi cùng mọi người đợi cháu ở đây. Đến trước cổng xưởng cán thép, không ít bảo vệ đang cầm súng đứng gác. Đông là thận trọng nhìn Trần Đại Tráng đang dần tiến lại gần. Đứng lại, các người làm gì đấy? Khu vực nhà máy là nơi cấm, mau rời khỏi đây. Nếu không chúng tôi sẽ nổ súng đấy. Người đàn ông chỉ vì đem thịt đến xưởng cán thép mà bị bảo vệ ở cổng giơ súng xua đuổi. Đứng lại, các người làm gì đấy? Khu vực nhà máy là nơi cấm, mau rời khỏi đây. Ôi cha. Nhị Ngưu, bình tĩnh. Chào đồng chí. Chúng tôi đến để giao thịt cho xưởng cán thép. Ha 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 ha, xưởng của chúng tôi có 7-8 ngàn người. Hai người các anh có được mấy cân thịt? Đừng có bốc phét, mau rời khỏi đây đi. Nếu không chúng tôi sẽ không khách sáo đâu. Hừ, tới đi. Để xem cậu định không khách sáo thế nào nào. Để xem tên đại hắc này có dám gây rối ở nhà máy luyện thép không. Anh em, lên cho tôi. Có chuyện gì tôi chịu hết. Dừng tay, Hồ Na. Không ngờ một tên bảo vệ nhỏ nhoi như cậu lại cứng đầu như vậy. Lại đây biểu diễn một cái xem. Chào cậu, tôi là Lương Siêu, là chủ nhiệm bộ phận hậu cần của nhà máy luyện thép. Vừa nãy nghe nói cậu đến để giao thịt cho chúng tôi. Chào chủ nhiệm Lương, tôi tên Trần Đại Tráng. Hôm qua đã bàn bạc xong với phó xưởng trưởng Chu nên chúng tôi mới tới. Hóa ra cậu chính là Trần Đại Tráng. Đi theo tôi. Phó xưởng trưởng Chu đã chào hỏi qua với tôi rồi. Cậu biết là bộ phận hậu cần chúng tôi phụ trách hết mà. Đều vận chuyển đến rồi chứ? Đều vận chuyển đến rồi ạ, ngay ở cổng xưởng. Giờ vận chuyển vào luôn chưa à? Đúng. Nhưng chắc phó xưởng trưởng Chu đã nói với cậu rồi nhỉ? Chúng ta chỉ có thể đổi một nửa thôi. Nửa còn lại nhà máy sẽ bỏ tiền ra mua. Chủ nhiệm Lương, ngài nói gì vậy ạ? Chủ nhiệm Lương cái gì chứ? Cứ gọi tôi là anh Lương là được. Trần lão đệ, chúng ta cứ giải quyết xong việc đã rồi quay lại uống trà. Vâng, anh Lương. Trần lão đệ, đồ đã vận chuyển đến cả rồi. Vì đã có phó xưởng trưởng Chu dặn dò. Chỗ này tôi sẽ tính cho cậu giá 9 hàng một cân. Thì bây giờ cũng tầm giá này, được chứ? Cảm ơn anh Lương. Trần lão đệ, ở đây còn có một con gấu đen nữa à? Tiếc là tay gấu và mật gấu đều không có ở đây. Anh Lương, nói ra cũng thật khéo. Tay gấu và mật gấu tôi đã đưa cho chị nuôi Chu Hồng rồi. Nếu vậy thì... Trần lão đệ, chẳng lẽ cậu là con nuôi của phó xưởng trưởng Chu sao? À, không phải đâu. Chỉ là quan hệ giữa tôi với chị nuôi khá tốt thôi. Cái đó có là gì đâu, cũng như nhau cả thôi. Đi thôi, chúng ta vào văn phòng nói chuyện. Chỗ này cứ giao cho bọn họ là được. Lát nữa lương thực cứ trực tiếp chuyển từ kho ra là xong. Anh Lương, anh đi trước đi. Tôi lấy chút đồ rồi qua ngay. Lần đầu anh Lương tới, tôi cũng không có gì nhiều. Cầm lấy cho chị dâu làm ít bánh bao trắng mà ăn nhé. Chất lượng bột mì trắng này tốt quá. Cậu em Trần, vậy anh Lương không khách sáo nữa nhé. Sau này có việc gì cứ đến nhà máy cán thép tìm anh. Vâng anh Lương. Nhà máy cán thép của chúng ta có tổng cộng bao nhiêu người vậy? Nhà máy chúng ta ước chừng có khoảng 6-7 nghìn người. Nếu không phải vật tư ngày càng khan hiếm, thì nhà máy chúng ta đã có thể trở thành nhà máy vạn người rồi. Tiếc là giờ ngày càng khó khăn. Cậu em Trần, lát nữa đổi lương thực cậu muốn lương thực phụ hay lương thực tinh? Lương thực phụ ạ, không biết giá lương thực phụ hiện giờ thế nào? Lương thực phụ thì giá ở chợ đen là 5 hàng một cân. Lương thực tinh thì 1 đồng. Nếu không phải sắp đến vụ thu hoạch mùa thu, chắc giá còn tăng nữa. Đợi qua vụ thu hoạch mà tình hình không khá khẩm hơn, thì bất cứ thứ gì liên quan đến cái ăn đều sẽ tăng giá. Cao vậy sao? Mấy ngày trước, tôi nhớ ở chợ đen lương thực phụ mới có 3 hàng một cân. Lương thực tinh cũng chỉ 6-7 hào. Cũng nhờ cậu em Trần có bản lĩnh, mới có thể đổi được ít lương thực mang về cho thôn. Các thôn khác đã bắt đầu có người chết đói rồi. Cậu em Trần, anh Lương cũng nói thật với cậu. Trong phạm 6 quyền hạn của mình, thấp nhất anh chỉ có thể tính cho cậu giá 4 hào 5 một cân lương thực phụ để đổi một nửa.
Tính ra cũng được gần 4.000 cân lương thực. Vâng, nếu không nghe anh Lương nói, thì tôi vẫn chưa biết tình hình các thôn khác đã nghiêm trọng đến thế này. Chủ nhiệm Lương đã cân xong xuôi hết rồi ạ. Tổng cộng là 4.381 cân. Tính chân 4.380 cân. Giá 9 hào 1 cân là 3.942 đồng. Lấy một nửa đổi sang lương thực phụ thì được 4.380 cân. Đúng không cậu em Trần? Đúng rồi anh Lương ạ. Anh ký giấy cho cậu ngay đây. Lát nữa qua phòng tài vụ lĩnh một nửa tiền mặt là được. Làm phiền anh Lương quá. Cậu em Trần, cậu còn bận việc. Lần sau tới chỗ anh Lương, chúng ta làm một bữa ở nhà bếp nhé. Được anh Lương. Hẹn anh lần sau trò chuyện tiếp. Trần Đại Tráng dẫn mọi người kéo theo 4.000 cân lương thực đi ra khỏi nhà máy cán thép. Đại bá, mọi người cứ vận chuyển lương thực về trước đi. Tôi vào chợ đen trong thành phố xem còn lương thực không. Mọi người để lại cho tôi một chiếc xe bò và vài người. Cần mang theo đồ nghề cho chắc. Cần mấy người? 10 người đủ không? Không cần, Đại Ngưu đi cùng tôi là được. Gọi thêm 5 người nữa thôi. Nhiều người quá ngược lại không hay. 5 người các anh đi theo Tiểu Lục. Mọi chuyện trong thành phố đều nghe lời Tiểu Lục. Đừng có gây ra mấy chuyện linh tinh cho ta. Cẩn thận về làng ta xử lý các anh đấy. Tiểu Lục, bọn ta về trước đây. Nhiều lương thực thế này, phải sớm đưa về làng mới yên tâm được. Lương thực thô bao nhiêu một cân? 6 hào 1 cân. Anh muốn bao nhiêu? Chẳng phải trước đây 5 hào sao? Sao giờ lại thành 6 hào rồi? Đó là hôm qua. Hôm nay là 6 hào. Chỗ tôi cũng không còn nhiều, chỉ khoảng 100 cân thôi. Dù vụ thu hoạch có gấp đến mấy, lương thực thô 5 hào đã là kịch trần rồi. 6 hào căn bản là không thể nào. 5 hào 1 cân, có bao nhiêu anh cứ lôi ra hết đi. 5 hào, nếu anh kham nổi thì tôi lôi ra hết. Bằng không anh phải mua giá 6 hào. Nhanh lên, bớt lời thừa đi. Tôi muốn xem các anh có bao nhiêu. Nghe thấy lời này, Trần Đại Tráng hừ lạnh, cầm 2.000 tệ trong tay. Ít nhất anh có thể mua được 4.000 cân lương thực. Anh không tin người này có thể lôi ra được 4.000 cân đâu. Được. Chúng tôi có tổng cộng 650 cân. Anh chắc chắn là lấy hết chứ? Lôi ra hết đi. Được rồi, anh đợi tôi một lát. Tôi quay lại ngay. Rất nhanh, tên tiểu thương đã đẩy xe quay lại. Trần Đại Tráng dùng tiền công quỹ mua 600 cân. Tự mình mua 50 cân còn lại rồi chuyển đi hết. Chúng ta về làng thôi. Chú Đại Tráng về rồi. Vất vả cho cháu quá. Ra, số thú săn được là 4.380 cân. Bán với giá 9 hào 1 cân ạ. Tổng cộng là 4.400 cân lương thực thô. Ở đây có 1.671 đồng 4 hào 5 xu. Lương thực thô mua ở chợ đen là 5 hào 1 cân. Tổng cộng có 600 cân. Tiền đều ở đây cả. Ra, ông và mấy vị trưởng lão kiểm đếm lại đi. Được rồi, lại đây. Cùng nhau kiểm đếm đi. Chuyện khác để lát nữa nói sau. Tiền không sai, ngược lại lương thực còn thừa ra 19 cân. Đại bá, chủ quản hậu cần của xưởng Kamen cố ý cho thêm đấy. Không sao đâu, chúng ta cứ nhận lấy là được. Lương thực và tiền của mấy người đều không sai. Vậy thì chuyện này coi như xong xuôi. Tốt quá, mọi chuyện cuối cùng cũng ổn thỏa. Chắc là họ nể mặt cháu rồi. Lương thực và tiền đều không sai. Xong rồi, giờ trong thôn có 5.000 cân lương thực. 150 hộ, mỗi hộ được 33 cân bà lạng. Về nhà lấy đồ đựng đến nhận lương thực đi. Nhanh lên. Chàng trai vốn định đi thăm chị cả của mình, nhưng lại thấy gia đình chị cả nằm bất động bên lề đường. Mẹ, làm thịt con dê đó đi. Mang một ít cho chị cả và chị ba của con. Định mang cho 2 đứa con gái đó sao? Con điên rồi à, con dê này ít nhất cũng 80 cân. Đã cho lương thực lại còn cho cả thịt. Con muốn làm gì vậy? Chẳng phải chỉ là 80 cân thịt thôi sao? Không sao đâu mà, lần tới con sẽ săn một con to hơn về cho mẹ. Không được, cái thằng danh này chưa làm chủ gia đình nên chưa biết gạo tiền đắt đỏ. Và núi nguy hiểm như thế, nhiều nhất là một cái đùi dê thôi. Nếu không thì khỏi đi. Thôi được rồi. Ăn cơm chưa xong, con dê cũng đã được làm thịt xong. Thịt và lương thực cũng đã chia xong xuôi. Đến cả Trần Nhị Ngưu cũng đánh xe bò tới trước cửa. Đi thôi, đến Vương Thôn. Mấy đứa ngồi xe bò đi. Con muốn ngồi xe đạp của Tiểu Lục. Thằng danh, bao giờ thì con mới tìm vợ đây? Trong thôn không ít người muốn làm mai cho con đấy. Con có dự tính gì không? Còn sớm mà, mẹ đừng tìm cho con. Tìm rồi con cũng không lấy đâu. Chuyện này cứ phải từ từ thôi. Không vội, con còn nhỏ mà. Nhỏ cái nỗi gì, tại con không để tâm thôi. Con cả tứ tỷ và ngũ tỷ của con nữa, mấy đứa con gái đều đến tuổi gả chồng được rồi. Gả cái gì mà gả? Thời buổi này thì gả đi đâu được chứ? Gả đi để chịu khổ sao?
Không có sự đồng ý của con, không ai được phép gả đi hết. Con không muốn nhìn thấy các chị các em gả đi rồi bị đói chết đâu. Mẹ đừng trông mong gì vào vụ thu hoạch mùa thu này. Bây giờ các làng quanh thành phố đều bắt đầu đi lánh nạn chạy đói hết rồi. Được rồi, làm gì mà kích động thế. Không gả thì không gả. Con cứ nuôi bọn nó cả đời đi. Không ngờ các làng xung quanh đã bắt đầu chạy đói rồi. Chẳng biết bên phía chị con thế nào rồi. Mọi người cùng đi trên con đường hướng về làng Vương thôn. Đi được khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ, nhìn thấy mấy bóng người đang nằm gục giữa đường. Một người lớn và 2 đứa trẻ đều ngã gục trên mặt đất. Chẳng biết là còn sống hay đã chết. Để con đi xem thử. Đừng đi, tâm trí đâu mà lo cho họ nữa. Mau đi thôi, kẻo lát nữa trời tối chúng ta không về kịp đâu. Không sao đâu mẹ. Con chỉ xem qua một chút thôi. Tim con thắt lại, cảm giác như thể người quen vậy. Đợi đến khi anh đi tới trước mặt người phụ nữ, vì người đó nằm sấp mặt xuống đất nên không nhìn rõ diện mạo. Nhưng trong lòng càng tiến lại gần đối phương, nhịp tim của anh lại càng nhanh hơn khi anh lật người phụ nữ lại. Sau khi nhìn rõ khuôn mặt ấy, đồng tử co rụt lại, hơi thở nghẹn lại, trái tim như bị một chiếc búa lớn nện vào. Mẹ, đây là đại tỷ. Cái gì? Là Tú Chân sao? Mọi người lập tức từ trên xe bò nhảy xuống, quây quanh lấy họ. Tú Chân. Con sao thế này? Sao lại thành ra nông nỗi này? Tứ tỷ, Vũ tỷ, mau đưa cái này cho họ uống từng chút một. Lục ca, con bé tỉnh rồi. Cháu ngoan, chú là cậu của cháu đây. Mau ăn chút gì đi đã. Trần Đại Tráng lo lắng ghé sát mặt vào trước mặt cô bé, xác nhận danh tính của mình và đưa đồ ăn trong tay đến bên miệng cô bé. Ban đầu cô bé vẫn còn chút sợ hãi. Sau khi nghe Trần Đại Tráng nói mình là cậu, ngay lập tức hốc mắt đỏ hoe. Cô bé, nói cho cậu biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Tại sao cháu và mẹ cháu lại ngất xỉu ở đây? Cậu ơi. Cha, ông nội và bà nội đều không cần chúng cháu nữa rồi, sáng nay họ đã bỏ đi. Bỏ mặc cả mẹ và chị cháu. Mẹ bảo phải đưa chúng cháu đi tìm cậu. Đừng khóc. Sau này cứ đi theo cậu. Cậu đưa các cháu về nhà. Biết được tình cảnh của gia đình đại tỷ, ngọn lửa trong lòng Trần Đại Tráng bùng lên. Khí huyết cuộn trào, đôi mắt hiện lên những tia máu. Có thể tưởng tượng được, đại tỷ và 2 đứa cháu gái của mình đã phải trải qua những ngày khổ cực thế nào ở Vương gia. Trần Đại Tráng bế thốc cô bé lên đi về phía xe bò. Lúc này đại tỷ và cô con gái lớn cũng được dìu lên xe bò. Kể từ khi ký ức của hắn thức tỉnh, đây là lần thứ 2 hắn nảy sinh sát ý. Đột nhiên, một luồng hình ảnh ký ức kiếp trước thoáng chốc tràn vào tâm trí. Con gái của mẹ à, đợi sau khi mẹ mất, con nhất định phải báo cho cậu của con trước. Cậu của con đến rồi, con phải mỗi bước một lạy. Một lần quỳ là cả đời cứu giúp, bởi vì cậu ấy là người thân thiết nhất của mẹ trên đời này, cũng là chỗ dựa duy nhất của mẹ. Em trai của chị ơi, khi em nhìn thấy cháu gái từ xa, hy vọng em có thể bước nhanh hơn nữa. Em phải đi thật nhanh, đỡ cháu gái của em dậy. Bởi vì người đang quỳ dưới đất kia là người mà chị cả đời này lo lắng nhất. Chị không có người đưa linh, chỉ có một người khóc linh. Chị hy vọng người nhà mẹ đẻ có thể đỡ người khóc. Linh của chị dậy, đừng để nó quỳ mãi không thôi. Bởi vì chị xót xa cho người khóc linh của mình, càng yêu thương người nhà mẹ đẻ hơn. Cuối cùng, nước mắt của Trần Đại Tráng không ngừng tuôn rơi. Anh hận bản thân đã không tỉnh ngộ sớm hơn một chút. Nếu được như vậy, gia đình đại tỷ cũng sẽ không bị nhà họ Vương bắt nạt như thế. Khương Túy Hoa cũng đứng sang một bên lén lau nước mắt. Nhìn thấy con cái mình trở nên như thế này, trong lòng bà đau xót vô cùng. Lục ca, đại tỷ tỉnh rồi. Em là Tiểu Lục, Tiểu Mai, Tiểu Linh, Yêu Muội, còn có mẹ nữa. Mọi người sao lại ở đây? Sau một hồi bàng hoàng, Trần Tú Chân lúc này mới nhận ra bọn người Trần Đại Tráng, trên mặt đầy vẻ kinh ngạc. Đại tỷ, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tiểu Lục, là bọn Vương Mông đi chạy nạn rồi. Chê chị không sinh được con trai cho nhà họ, nên bỏ rơi mẹ con chị. Chị định về nhà mẹ đẻ mượn ít lương thực, cứ thế nhịn đói suốt, chưa đi tới nơi thì đã ngất lịm đi. Mẹ, sao mọi người lại ở đây? Con không phải là Tiểu Lục nói muốn đến làng họ Vương thăm con sao? Nó mang theo một đống đồ cho con. Kết quả là trên đường bắt gặp mẹ con nằm bên vệ đường. Mẹ vốn đã bảo Tiểu Lục đừng quản, nhưng nó cứ nhất quyết muốn lại xem. Lúc này mới phát hiện ra là các con. Hóa ra là vậy. Xem ra ông trời chưa muốn thù nhận chị. Như vậy mà vẫn để ba mẹ con chị sống sót được. Đại tỷ, làng họ Vương đều đi chạy nạn hết rồi. Về làng họ Trần với chúng em đi. Sau này em sẽ nuôi mọi người. Chiêu đệ, Lai đệ, con không mau cảm ơn cậu đi. Cảm ơn cậu ạ. Mọi người chưa đầy 1 tiếng sau đã về tới làng họ Trần. Mẹ, đi nấu cơm đi ạ. Làm ít bánh bao ngô và thịt dê nhé. Tứ tỷ, dùng sữa pha ít bột mạch nha mang qua đây.
để bồi bổ dinh dưỡng cho đại tỷ và hai đứa cháu gái. Vừa về đến nhà, đã bảo mẹ tẩm bổ cho đại tỷ và hai đứa cháu gái để hồi phục sức khỏe. Sữa và bột mạch nhà cũng chẳng hề tiếc rẻ. Hiện tại đại tỷ và hai con bé đang bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Nhị Ngưu, qua đây. Lục thúc, Nhị Ngưu, tìm vài người trong làng thay chủ đến thôn họ Vương xem thử. Hỏi xem gia đình Vương Mông ở đâu, xem họ đã về chưa. Dù tình hình thế nào cũng phải về báo cho chú biết. Lục thúc, cháu đi ngay đây. Cháu biết phải làm thế nào rồi. Có cần cháu ra tay không? Nhị Ngưu, không cần đâu. Lần này tôi sẽ đích thân ra tay.